잠깐 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 전능하신 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng toàn năng. 저희를 능력의 손으로 붙잡아 주시고 Nguyện xin Chúa hãy nắm giữ chúng con bằng bàn tay quyền năng của Chúa. 어려울 때 또 힘들 때 늘 함께 해주시는 것 감사를 드립니다. Để khi khó khăn và mệt mỏi, Chúa luôn ở cùng với chúng con. 우리가 늘 믿음 안에서 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để cho chúng con luôn sống ở dưới đức tin. 또 하나님을 위해서 사는 인생이 될 수 있도록 도와주시기 Nguyện xin 원합니다. Chúa ngài giúp đỡ để chúng con có thể trở thành một đời sống vì tin lành. 어제부터 구정 연휴가 시작이 됐습니다. Bắt đầu từ ngày hôm qua thì kỳ nghỉ Tết đã chính thức được bắt đầu. 또 가족들을 만나고 또 즐거운 시간들을 보낼 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để cho anh chị em chúng con có thể gặp gỡ gia đình và trải qua một thời gian đầy ý nghĩa. 또한 무엇보다 우리 사랑하는 가족들에게 이 귀한 복음의 말씀을 전할 수 있도록 도와주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để hơn hết đây có thể trở thành thời gian chúng con có truyền giao tin lành quý báu của Chúa đến với gia đình thân thương của mình. 우리 가족들을 우리가 사랑할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể yêu thương gia đình của mình. 또 연휴 기간 동안 그리스도인으로서 합당한 그런 모습을 보여줄 수 있도록 도와주시기 Xin 원합니다. Chúa ngài cũng giúp đỡ để trong kỳ nghỉ Tết chúng con có thể cho gia đình thấy được hình ảnh ra dáng một cơ đốc nhân đúng đắn. 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúa là đấng yêu thương chúng con và chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 고린도전서 10장입니다. Chúng ta cùng mở sách Cô-rin-tô nhất đoạn 10 ạ. 고린도전서 10장 Cô-rin-tô nhất đoạn 10 ạ. 십 18절입니다. Câu 18 ạ. Cô-rin-tô nhất đoạn 10 câu 18 ạ. 18절부터 20절까지 Từ câu 18 đến câu 20 ạ. 육신을 따라 난 이스라엘을 보라. 제물을 먹는 자들이 제단에 참여하는 자들이 아니냐. Hãy xem dân Israel theo huyết thống, chẳng phải những người ăn thịt sinh tế đã dự phần với bàn thờ đó sao? 그런즉 내가 무엇을 말하느뇨? 우상의 제물은 무엇이며 우상은 무엇이라 하느뇨? Tôi nói vậy có ý gì? Của cúng thần tượng có giá trị gì? Hay chính thần tượng có giá gì không? 대저 이방인의 제사하는 것은 귀신에게 하는 것이요 하나님께 제사하는 것이 아니니 나는 너희가 귀신과 교제하는 자가 되기를 원치 아니하노라. Không ra gì cả, những gì người ngoại đạo cúng tế là cúng tế của các quỷ, chứ không phải dâng lên cho Đức Chúa Trời. Vậy tôi không muốn anh em dự phần với các quỷ. 예, 오늘은 제사에 대해서 성경에서 어떻게 말씀하고 있는지 생각해 보도록 Ngày 하겠습니다. hôm nay chúng ta sẽ cùng suy nghĩ xem, vậy thì việc thờ cúng ở trong sách Kinh Thánh đang nói đến như thế nào ạ? 예. 그래서 이제 우리가 설 명절에 제사를 드리죠. Vào dịp lễ Tết thì gia đình mình hay thờ cúng đúng không ạ? 그래서 이제 조상도 섬기고 여러 가지 우상을 섬기는 그런 모습들이 있습니다. Và vào dịp Tết thì sẽ có những cái hình ảnh là gia đình sẽ thờ tổ tiên và thờ các tượng thần ạ. 그리고 사람들은 이제 우상을 섬기면 또 제사를 지내면 복이 온다고 그렇게 믿습니다. Và con người ta thì tin rằng nếu như mà thờ lại các tượng thần hay nếu như mà thờ cúng ạ thì sẽ được phước ạ. 그리고 보통은 조상을 섬기지 않으면 어떤 화가 있다라고 그렇게 믿는 경우가 많습니다. Và cũng có nhiều trường hợp tin rằng nếu như mà không thờ cúng tổ tiên ạ thì sẽ gặp họa. 예, 그런데 성경은 무엇이라고 말씀하시냐면 Tuy nhiên ở trong sách Kinh Thánh thì nói như thế nào ạ? 대저 이방인의 제사 지내는 것은 여기 10장 18절이죠. Câu 18 à? Đoạn 10 câu 18. 20절에 Câu 20 ạ. 대저 이방인의 제사하는 것은 귀신에게 하는 것이요. Những gì người ngoại đạo cúng tế là cúng tế các quỷ. 예.
그러니까 우리가 많은 모습으로 제사를 지내는 그런 모습이 있는데요. Có rất là nhiều hình ảnh là chúng ta thờ lại thờ cúng 제사를 받는 섬김을 받는 그 대상이 누구냐면 Cái đối tượng, nhưng mà cái đối tượng mà nhận cái sự thờ cúng đó, thờ lạy đó là ai ạ? 그 귀신이라는 거예요. Đó là ma quỷ à? 귀신은 무엇일까요? Ma quỷ là gì ạ? 귀신이 진짜 있습니다. Thực sự có ma quỷ à? 네, 어떤 사람은 귀신을 보기도 하고 Cũng có người là thấy được ma quỷ à? 어떤 사람은 귀신의 음성을 듣기도 합니다. Cũng có người là nghe được tiếng của ma quỷ à? 그리고 무당 있잖아요, 무당. Và cũng có những người thầy cúng, thầy bói à? 그 무당 중에는 가짜 무당도 있고 Nhưng mà trong số các thầy cúng, thầy bói thì cũng có những người giả. 진짜 무당도 있어요. Nhưng mà cũng có những thầy cúng thật à? 그 진짜 귀신이 있습니다. Tức là có ma quỷ thực sự à? 그래서 이 귀신은요, 과거를 잘 알아요. Ma quỷ thì biết rất rõ về quá khứ à? 귀신은 영이기 때문에 죽는 게 없습니다. Bởi vì ma quỷ là linh nên nó không có chết à? 그래서 잘 알아요, Vì 과거를. thế nên là ma quỷ nó biết rõ về quá khứ à? 그런데 미래는 알지 못합니다. Tuy nhiên ma quỷ lại không biết về tương lai được ạ. 귀신은 하나님이 아니에요. Bởi vì ma quỷ không phải là Đức Chúa Trời ạ. 미래를 볼 수가 없습니다. Nên là nó không có thể thấy được tương lai ạ. 그런데 귀신 그 과거는 다 알아요. Nhưng mà nó lại biết rõ về quá khứ à? Biết hết ạ. 그래서 무당에게 알려주거든요. Nên ma quỷ nói cho thầy bói biết hết à? 이 무당들의 이야기를 들어보면은 Nếu như mà mình nghe những lời chia sẻ của những thầy bói ạ, 예, 자기가 귀신을 허락해야지만 귀신이 자기한테 들어옵니다. mà bản thân nói rằng mình phải cho phép thì 귀신이 허락. 자신이 허락해야지만 귀신이 자신한테 들어옵니다. Những người đó nói rằng là bản thân phải cho phép đồng ý thì ma quỷ mới nhập vào trong người đó được ạ. 예, 귀신이 계속 괴롭히거든요. Ma quỷ thì nó liên tục quấy rối cái người đó ạ. 귀신을 받으라고 괴롭힙니다. Nó liên tục quấy rối để bắt người kia phải chấp nhận nó ạ. 그래서 막 아프게도 하고요. Nên cũng có khi là nó làm cho bệnh ạ. 나쁜 일이 일어나기도 하고 Mà khiến cho xảy ra cái chuyện xấu ạ. 예, 그 걱정이 되거든요. Và khiến cho cái người đó cảm thấy lo lắng ạ. 그래서 결국에는 이제 귀신을 받아들이는 그런 사람들 무당이거든요. Nên là cuối cùng cũng có những cái thầy bói là không chịu được là phải chấp nhận cho ma quỷ nhập vào mình ạ. 근데 귀신하고 친하면 좋을 것 같은데 Có vẻ như nếu như mà thân thiết với ma quỷ thì tốt đúng không ạ? 그렇지가 않은 거예요. Nhưng mà thực tế thì lại không như vậy ạ. 사람들의 과거를 다 보여주고 Nó cho con người thấy được hết quá khứ ạ. 또 많은 것을 알려주면 좋은 거잖아요. Và cho con người biết được nhiều cái thì tốt đúng không ạ? 근데 무당 중에 편하게 사는 무당이 별로 없어요. Nhưng mà trong số những thầy bói thì không có mấy thầy bói nào là sống thoải mái cả. 보통은 많은 괴롭힘을 당합니다. Bình thường là bị chịu quấy rầy rất là khổ ạ. 몸이 아프거나 Cơ thể là bị đau bệnh. 또 이제 뭐 귀신이 무서워서 Và 아주 vì- 괴롭힘을 당하는 겁니다. Và vì họ rất là sợ ma quỷ nên là bị ma quỷ quấy rầy rất là nhiều ạ. 그러니까 이 귀신은요 사람을 복주는 존재가 아니에요. Bởi vậy nên ma quỷ không phải là tồn tại để ban phước cho con người ạ, 사람을 괴롭히고 mà nó quấy rầy con người ạ 사람을 힘들게 합니다. và làm cho con người cảm thấy khổ sở mệt mỏi ạ. 이 귀신이 누구냐면 Ma quỷ là xuất thân từ ai ạ? 타락한 천사들이 귀신이거든요. Ma quỷ chính là thiên sứ đã tha hóa ạ. 어떤 사람은 사람이 죽으면 이 세상에 떠도는 귀신이 된다 이렇게 믿는 사람도 있어요. Cũng có những người tin rằng sau khi con người chết đi thì linh hồn của con người sẽ vất vưởng ở trên đất này và trở thành ma quỷ ạ. 그래서 그 어느 나라나 귀신에 대한 그런 이야기들이 있잖아요. Nên là dù ở quốc gia nào thì cũng có những câu chuyện ma mị đúng không ạ? 한국 사람들이 보는 귀신은요 한국 사람처럼 생겼어요. Mà những con ma quỷ mà người Hàn nhìn xem là những con ma quỷ giống như người Hàn 한국 사람들이 입는 옷을 입고 한복을 입고 등장을 합니다. Nó mặc những cái bộ trang phục như là áo hanbok truyền thống của Hàn Quốc xuất hiện ra. 미국 사람들이 보는 귀신은요 Còn ma quỷ hiện ra với người Mỹ 유럽 사람들이 보는 귀신은 또 달라요. 다르게 Ma 생겼어요. quỷ mà người Mỹ thấy thì lại khác 그러니까 사람들이 사람이 죽으면 귀신이 되는 줄 아는데 Nên là người ta cứ nghĩ rằng là con người chết đi và linh hồn đó biến thành ma quỷ 그렇지 않습니다. Nhưng mà thực tế thì không phải vậy 성경은요 짐승의 혼은 땅으로 내려가고 Sách Kinh Thánh thì có nói rằng hồn của loài thú sa xuống đất, 인생의 혼은 하나님께로 가는 줄을 누가 알냐? Còn linh của con người thì đi đến với Đức Chúa Trời 예, 이 세상에 남아 있는 죽음 이후에 이 세상에 남아 있는 영혼은 한 사람도 없어요. Ở trên đất này không có bất cứ một linh hồn nào sẽ còn vất vưởng ở lại trên đất này sau khi mà chết đi 하루에 죽는 사람이 전 세계로 16만 명이라고 합니다.
Người ta theo con số thống kê thì trung bình mỗi ngày số người chết ở trên thế giới là 160.000 người. 어제도 16만 명이 Ngày 죽었습니다. hôm qua cũng đã có 160.000 người chết 사람이 귀신이 되는 것이라면 Nếu như mà đúng là con người trở thành ma quỷ 하루에 16만 명의 귀신이 생기는 거예요. Nếu vậy thì cứ mỗi ngày là có thêm 160.000 ma quỷ gian nhập 말이 안 되죠. Như vậy là vô lý đúng không ạ? 이 귀신은요. Ma quỷ 이 성경에 대표적인 천사 3명이 나옵니다. Ở trong sách Kinh Thánh thì có nói đến 3 thiên sứ trưởng 가브리엘, Thiên sứ đầu tiên đó chính là thiên sứ Gabriel 미카엘, và Michael. 또 루시퍼. Thiên sứ thứ 3 là Lucifer 다 세 천사장입니다. 천사장. Đây đều là 3 thiên sứ trưởng 미카엘은 전쟁을 주관하는 천사고요. Michael là thiên sứ trưởng dẫn dắt những cuộc chiến 가브리엘은 좋은 소식을 전하는 천사라고 나옵니다. Và Gabriel chính là thiên sứ đem những tin tức tốt đến 루시퍼는 가장 아름다운 천사입니다. Còn thiên sứ Lucifer là thiên sứ đẹp đẽ nhất 그런데 이 루시퍼는 Tuy nhiên Lucifer 자기가 하나님처럼 되고자 했습니다. bản thân Lucifer thì muốn trở nên giống như Đức Chúa Trời 그래서 자기 위치를 벗어나서 Vì thế nên Lucifer đã rời bỏ khỏi vị trí của mình 하나님과 겨루어 이기려고 했습니다. và muốn tranh đấu, muốn chiến thắng Đức Chúa Trời 루시퍼는요 사람을 굉장히 싫어해요. Lucifer thì rất ghét con người 하나님이 사람에게 하나님 자신의 영광을 주시기로 계획하셨습니다. Vì Đức Chúa Trời lên kế hoạch là muốn ban cho con người vinh quang của Đức Chúa Trời 그리스도의 신부잖아요. Vì chúng ta, con người chính là cô dâu của Đấng Christ đúng không ạ? 하나님의 자녀입니다. Là con cái của Đức Chúa Trời 하나님의 모든 영광을 상속받을 자가 그리스도인이라는 거예요. Nên là những cơ đốc nhân là những người thuộc quyền thừa kế, là người được thừa kế mọi thứ của Đức Chúa Trời 하나님이 사람을 창조하시는 것은 복을 주기 위해서이시고 Việc mà Đức Chúa Trời sáng tạo ra loài người là để ban phước cho 사랑의 짝으로 만드신 겁니다. và tạo ra làm đối tượng yêu thương cho Đức Chúa Trời 루시퍼는 그것을 다 알았죠. Và Lucifer cũng biết hết những điều này 자기가 그 위치에 가고 싶은 거예요. Lucifer cũng muốn lên cái vị trí đó 그래서 하나님을 대적했습니다. Vì thế nên Lucifer đã đối đầu với Đức Chúa Trời 하나님과 마귀가 싸우면 누가 이기겠습니까? Nếu như mà Đức Chúa Trời với lại ma quỷ mà đấu với nhau thì ai sẽ thắng 당연히 마귀가 지죠. Đương nhiên là ma quỷ sẽ thua đúng không ạ? 네, 루시퍼는 그거 알면서도 그렇게 한 겁니다. Mặc dù Lucifer biết được điều này nhưng vẫn cứ làm 자, 우리가 죄 짓는 모습도 마찬가지입니다. Trong hình ảnh phạm tội của chúng ta nó cũng vậy 죄를 지으면 Nếu như chúng ta phạm tội 안 좋다라는 것을 다 알아요. mình biết rõ thừa là sẽ không có kết quả tốt 예, 그리고 이건 나쁜 거라는 것을 다 알아요. Và mình cũng biết rõ là cái điều này là điều không tốt 그런데도 죄를 짓잖아요. Nhưng mà mình vẫn phạm tội đúng không ạ? 그게 마귀의 모습과 같은 거예요. Cái này giống như hình ảnh của ma quỷ 마귀는 망할 것을 알면서 Ma quỷ mặc dù biết là mình sẽ bị hủy hoại 그렇게 행동하는 nhưng 겁니다. vẫn cứ làm 그래서 그 루시퍼 밑에 있던 모든 천사들이 귀신이 됐습니다. Bởi vậy 타락해서. là Lucifer và mọi những thiên sứ ở dưới trướng của Lucifer thì đã đều tha hóa 그래서 이 귀신들이 và trở thành 지금도 ma quỷ 사람들을 괴롭히고 Nên là ngày nay đến giờ ma quỷ này vẫn quấy rầy con người 어떻게든 구원받지 못하게 하고 và làm mọi cách để con người không có thể nhận được sự cứu 또 rỗi 이미 구원받은 사람은 어떻게든 넘어지게 하는 겁니다. Còn đối với người đã nhận được sự cứu rỗi thì nó làm mọi cách để cho người đó bị vấp ngã 우리 하나님은 교회를 세우려고 하시고 Đức Chúa Trời của chúng ta thì cố gắng để xây dựng hội thánh 마귀는 어떻게든 교회를 무너뜨리게 합니다. Còn ma quỷ làm mọi cách để làm sụp đổ hội thánh 그래서 사랑하는 형제들아 속지 말라 이랬잖아요. Nên Chúa đã nói rằng hỡi các anh em yêu thương chớ bị lừa, chớ 속지 để bị lừa. 말라. 왜 마귀는 속이는 자이니까요. Tại vì sao? Tại vì ma quỷ chính là kẻ lừa gạt 그래서 하와를 속이고 아담을 속이고 다 마귀가 속인 거예요. Mà Adam và Eva đều đã bị lừa và người mà lừa họ ở đây đều là ma quỷ 삼손을 속이고 다윗을 속이고 솔로몬을 속였습니다. Ma quỷ đã lừa gạt Samson, David và Solomon Salomon 유다가 예수님을 팔 때 그 Khi mà Judas Iscariot bán Đức Chúa Giêsu 그 성경에 보면 유다가 허락했다고 돼 있어요. Ở trong Kinh Thánh có nói rằng là Judas đã chấp thuận điều này chấp 그리고 thuận mà. 유다의 마음속에 사단이 들어갔다고 했습니다. Và trong đó có nói rằng là ma quỷ Satan đã đi vào trong tấm lòng của Judas. 유다가 예수님을 팔고 은 30을 받았어요. Judas đã bán Đức Chúa Giêsu và nhận lại 30 đồng bạc 근데 양심에 큰 가책을 느낀 거예요. Nhưng mà lương tâm của Judas rất là cắn rứt 아, 내가 잘못
했다라는 것을 알게 됐습니다. Juda biết là mình đã làm sai ạ. 예, 그 은 30을 가져가서 Ông đã mang theo 30 đồng bạc đó ạ, 예, 바리새인들에게 던졌습니다. và ném vào những người Pharisee ạ. 내가 무죄한 자의 피를 팔았다. Ta đã bán máu của huyết của người vô tội. 예, 제사장들이 뭐라 그랬습니까? Và lúc đó các thầy tế lễ đã nói gì ạ? 그게 나와 무슨 상관이냐? Điều này có liên can gì với chúng ta? 네가 잘못했으니 네가 당하라. Ngươi đã làm sai thì ngươi hãy tự chịu đi. 그게 마귀의 말이에요. Đó chính là câu nói của ma quỷ ạ. 마귀는 사람을 넘어뜨리게 하고 Ma quỷ làm cho con người ta vấp ngã, 책임지지 않습니다. rồi sau đó nó không chịu trách nhiệm ạ. 그게 나와 무슨 상관이냐? Điều đó có liên can gì với ta? 네가 당하라. Ngươi tự chịu đi. 그러니까 마귀에 속으면 안 돼요. Nếu như chúng ta để ma quỷ lừa dối, lừa gạt thì không được ạ. 마귀는 절대 우리 편이 아닙니다. Bởi vì ma quỷ tuyệt đối không phải là ở phe của chúng ta đâu ạ. 사람을 죄 짓는 대로 몰고 가서 Nó dồn con người vào chỗ phạm tội ạ, 사람을 넘어뜨리게 하는 것뿐이에요. và làm cho con người vấp ngã thôi ạ. 우리 하나님의 말씀을 잘 알아야 됩니다. Chúng ta phải biết rõ lời của Đức Chúa Trời ạ. 귀신은 섬김받는 것을 좋아합니다. Ma quỷ thích cái việc là được phục vụ ạ. 그래서 무엇인가 사람이 섬기면 그 안에 들어갑니다. Nên là nếu như mà chỗ nào có người ta đang thờ lạy thì nó sẽ đi vào trong đó ạ. 나무는 나무일 뿐이에요. Cái cây nó chỉ là một cái cây thôi ạ. 바위는 바위일 뿐입니다. Hòn đá nó cũng chỉ là một hòn đá thôi 근데 ạ. 가끔 가다가 사람들이 오래된 나무를 이제 섬깁니다. Tuy nhiên ạ, thỉnh thoảng chúng ta cũng thấy những trường hợp là người ta lại đi thờ lạy trước một cái cây lâu đời, lâu năm ạ. 거기에 막 빨주노초 파남보 이렇게 색깔 천들을 걸어놓기도 하고 Cũng có khi là người ta buộc những cái vải màu ở trên những cái cây đó ạ. 그 나무에게 제사를 지내기도 하고 Rồi sau đó là thắp hương thờ cúng trước cái cây ạ. 그러면요 분위기가 아주 음산해집니다. Và rồi cái bầu không khí ở đấy nó trở nên rất là ma mị, đúng không ạ? 거기에 마귀가 들어가거든요. Và ma quỷ, bởi vì là ma quỷ nó đã đi vào trong đó ạ. 우상을 만드는 장색들이 있어요. Và cũng có những cái chẳng sách, 만드는 사람, cũng 우상을 만드는 사람이 있어요. có cái người mà tạo ra hình tượng của ma quỷ ạ. 나무를 가지고 우상. Người ta đem những cái khối cây về, 나무를 가지고 또 돌을 가지고 우상을 만듭니다. người ta đem những khối cây hay là những cái khối đá đem về để đúc ra những cái tượng thần ạ. 예. 만들 때는요 아무 느낌이 없대요. Người ta bảo rằng cái lúc mà làm cái đấy ạ, không có cái cảm giác gì cả. 근데 탁 만들고 나면은 Nhưng mà sau khi mà làm xong rồi ạ, 이제 더 이상 함부로 할 수가 없다고 그럽니다. người ta nói là không, từ lúc này ạ, không thể nào mà động chạm vào một cách bừa bãi được ạ. 뭔가 두려운 마음 들거든요. Lúc này cảm thấy có một cái tấm lòng sợ hãi, sợ sệt gì đó ạ. 그 안에 뭐가 들어간 거예요. Tức là đã có cái gì đó nó đã đi vào trong cái tượng mà mình đã đúc ra. 마귀는 섬김받는 거 좋아해요. Ma quỷ rất là thích được 그래서 thờ lạy ạ. 사람이 무엇인가 막 섬기고 있으면요. Nên là khi mà có chỗ nào mà có con người thờ lạy ạ, 그 안으로 들어가는 겁니다. thì nó sẽ nhập vào đó ạ. 그래서 성경에서 Và vậy nên trong Kinh Thánh có nói ạ, 제사 이방인의 제사 지내는 것은 귀신에게 하는 거라고 돼 있잖아요. ở trong câu 20 có nói rằng những gì người ngoại đạo cúng tế là cúng tế các quỷ ạ. 그 제사를 귀신이 받는 겁니다. Cái sự cúng tế đó ạ, thì ma quỷ nó sẽ nhận ạ. 예. 우리가 조상을 섬기고 Cái việc mà chúng ta thờ lạy tổ tiên ạ, 부모님 돌아가시면 이렇게 섬기고 và thờ lạy ba mẹ đã mất ạ. 예. 그 부모님을 기억하고 기념하는 것은 Cái việc 아주 mà 좋은 거죠. cái việc mà ghi nhớ và tưởng nhớ những người đã khuất ạ, đó là điều rất tốt ạ. 예. 부모님을 그리워하고 Với tấm lòng nhớ nhung ba mẹ ạ, 예. 그것은 좋은 겁니다. đó là điều rất tốt ạ. 그러나 제사를 지내는 것은 Tuy nhiên cái việc thờ cúng ạ, 이거는 다른 문제예요. đây lại là một vấn đề khác ạ. 부모님이 진짜 오셔서 그 음식을 먹고 하는 거라면 얼마나 좋겠습니까? Nếu như mà đúng là ba mẹ quay về và được ăn những cái món ăn mà mình dâng lên ạ, thì đó là điều thì tốt biết bao ạ. 근데 그렇지가 않아요. Nhưng mà lại không được phải là như vậy ạ. 부모님이 오시는 게 아니에요. Cái mà đến ở đây không phải là ba mẹ ạ, 귀신이 온다니까요. mà là ma quỷ ạ. 근데 나는 좋은 뜻으로 그렇게 하지만 Mặc dù mình làm cái đấy với cái lòng thành ý, với ý tốt ạ, 귀신이 오니까 그게 문제인 거예요. nhưng mà vấn đề ở đây lại là ma quỷ đến chứ ạ. 그리고 잘 생각해 보십시오. Và mọi người nghĩ kỹ thử xem ạ. 제사를 안 지내면 이제 화가 있다라고 하는데 Người ta nói rằng nếu như mà không thờ cúng thì sẽ gặp họa. 부모님은 자녀들에게 복을 줍니까? 화를 줍니까? Nhưng mà nếu như là ba mẹ thật sự thì ba mẹ muốn ban phước cho con cái hay là muốn giáng họa cho con cái đây ạ?
자녀가 잘하든 못하든 Dù con cái có làm tốt hay làm không tốt 부모는 항상 복을 주길 원해요. thì ba mẹ lúc nào cũng muốn cho con phước, cho con những cái tốt nhất 그게 부모의 마음이에요. Đó chính là tấm lòng của ba mẹ. 자녀가 잘 못하면 Con cái dù làm không tốt 부모님의 마음은 더 조심스럽고 khiến cho tấm lòng của ba mẹ là càng phải thận trọng hơn 더 안타까운 마음을 갖게 됩니다. và càng cảm thấy tiếc nuối cho con 근데 돌아가신 이후에는 Nhưng mà sau khi mà ba mẹ mất rồi 자녀들에게 화를 내립니까? ba mẹ lại quay ra giáng họa cho con cái mình 돌아가신 이후에 바뀝니까? Có 부모가? phải là sau khi mất rồi thì ba mẹ tấm lòng thay đổi không 귀신이 돼서 화가 많이 났나? Có phải là vì trở thành ma quỷ nên ba mẹ nổi cáu, nổi giận nhiều không 그렇지 않죠. Không đúng không 부모님이 오시는 게 아니에요. Không phải là ba mẹ đến 만약에 진짜 부모님이 오신다면은 Nếu như mà thực sự khi mà mình thờ cúng và ba mẹ mình đến được 왜 제사상을 1년에 한두 번 차립니까? Nếu vậy thì tại sao một năm mình chỉ có thờ cúng có 1-2 lần 부모님이 진짜 드시는 거라면 Nếu như mà thực sự là ba mẹ mình về mà ăn được bữa cơm đó 매일매일 차려야죠. Nên nếu vậy thì đáng nhẽ ra là hàng ngày ngày nào mình cũng phải dâng lên chứ đúng không 그렇지 않아요? Chẳng phải như vậy hay sao 그럼 부모님 드시는 게 아니라니까요. Thực tế ở đây không phải là ba mẹ mình ăn 어떤 사람은 이제 제사 의식 중에 돈을 태웁니다. 돈을 태워. Cũng có người là có cái nghi thức là đốt tiền khi mà hóa vàng đấy gọi là hóa vàng đấy 50만 동짜리 막 태우는 거예요. Đốt những cái tờ tiền 500.000 그래서 제가 자세히 보니까 Nhưng mà thầy nhìn kỹ vào mới thấy 가짜 돈이에요. 가짜 nó 돈. là tiền âm phủ thôi, tiền giả 가짜 돈을 태우더라고. Người ta đốt tiền giả 아니 그게 진짜 돈을 그 드리는 거라면 Nếu như thực sự là mình muốn đưa tiền cho ba mẹ, 효과가 있다면 Mà nếu như thực sự nó có hiệu quả 진짜 돈 드려야죠. thì đáng nhẽ ra mình phải đưa tiền thật chứ 그렇지 않아요? Đúng không 부모님께 용돈 드리는데 가짜 돈 드릴 수 있어요? Đưa cho ba mẹ tiền tiêu vặt nhưng mà đưa cho ba mẹ tiền tiêu vặt giả có được không 이상하잖아요. Rất là kỳ đúng không 진짜 축복받는 길이라면 진짜를 드려야죠. Nếu như mà đó là con đường để mình được chúc phước thực sự thì mình phải dâng những cái thực sự lên 그러니까 이 제사를 지내는 사람들도 Kể cả những người mà thờ cúng 이게 진짜다라고 믿어서 지내는 게 아닙니다. Không phải là thực sự tin đây là sự thật nên là thờ cúng 미신이라고 그러죠. Mà thực tế phải nói đây là mê tín 그러니까 정확하게 알고 해야 돼요. 뭐든지. 그죠? Tất cả mọi cái mình phải biết chính xác rồi làm 근데 정확하지도 않은 것을 계속 하는 겁니다. Nhưng mà người ta lại cứ làm những cái mà mình cũng không cảm thấy rõ ràng và chính xác 그런 걸 미신이라고 그러잖아요. Những cái đó người ta gọi là mê tín 이 성경은요. 정확한 것을 정확하게 알려주셔요. Kinh Thánh thì nói cho chúng ta những điều chính xác một cách chính xác 그래서 우리가 성경을 따라가면 됩니다. Bởi vậy nên chúng ta chỉ cần đi theo Kinh Thánh là được 성경만큼 효를 강조하고 있는 책이 없습니다. Không có cuốn sách nào nhấn mạnh về chữ hiếu bằng sách Kinh Thánh 하나님이 인간에게 10계명을 주셨습니다. Đức Chúa Trời đã ban cho loài người 10 điều răn 그 두 부분으로 나눌 수가 있는데 Mình có thể chia 10 điều răn này ra làm hai nhóm lớn 앞에 있는 네 가지는 하나님께 대한 계명이고요. 4 điều răn đầu tiên đó là 4 điều răn con người phải gìn giữ với Đức Chúa Trời 뒤에 있는 6가지는 사람에게 대한 계명입니다. Và 6 điều răn phía sau còn lại là những điều răn mà con người phải gìn giữ với con người 사람에게 주신 계명 중에 가장 큰 것이 뭐냐면 Cái điều răn lớn nhất, đầu tiên nhất mà Đức Chúa Trời phán ra để con người gìn giữ với con người là gì 뭐예요? Đó là gì 내 부모를 공경하라. Hãy hiếu kính cha mẹ người 굉장히 중요한 부분입니다. Đây chính là phần rất quan trọng 골로새서 3장 한번 Chúng ta 보실까요? cùng mở sách Cô-lô-se đoạn 3 골로새서 3장 Cô-lô-se đoạn 3 골로새서 3장 Cô-lô-se đoạn 3 20절입니다. câu 20 자녀들아 모든 일에 부모에게 순종하라. 이는 주 안에서 기쁘게 하는 것이니라. Hỡi những người làm con, hãy vâng phục cha mẹ trong mọi sự, vì điều này đẹp lòng Chúa. 모든 일에 부모에게 순종하라고 돼 있죠. Ở đây đã nói là vâng phục cha mẹ trong mọi sự đúng không ạ? 이는 주 안에서 기쁘게 하는 것이니라. Vì điều này đẹp lòng Chúa. 하나님을 기쁘게 하신다 이거예요. Tức là việc này sẽ làm cho Đức Chúa Trời được vui lòng, đẹp lòng 우리가 부모를 섬길 때 Khi mà chúng ta phục vụ ba mẹ 하나님이 기뻐하십니다. thì Đức Chúa Trời vui lòng vì điều đó 그리고 부모를 섬기는 것은 Và 약속이 있어요. Và cũng có lời hứa mà Chúa dành cho việc vâng phục ba mẹ
주 안에서 부모에게 순종하라. Chúa đã nói là hãy vâng phục, hãy thuận phục cha mẹ trong Chúa. 이것은 약속 있는 첫 계명이니 내가 땅에서 잘 되고 장수하리라. Vì đây là điều phải lẽ, ấy là điều răn thứ nhất có kèm theo lời hứa để người được phước và được sống lâu trên đất. 오래 살고 싶으시죠? Mọi người muốn sống lâu đúng không ạ? 네. 부모님한테 잘하면 돼요. Nếu vậy thì mình hãy đối tốt với ba mẹ là được ạ. 그게 약속이에요. Đó chính là 하나님이 lời hứa 약속하신 거예요. của Đức Chúa Trời ạ. 구약에는요 부모를 섬기지 않는 자녀들에게 아주 무서운 저주가 기록돼 있습니다. Ở trong Cựu Ước có một lời rủa xả rất đáng sợ dành cho những kẻ không hiếu kính cha mẹ ạ. 아비를 조롱하고 어미의 말을 순종치 아니하는 자녀는 까마귀에게 눈이 쪼인다라고 돼 있어요. Trong đó nói rằng con mắt nhạo báng cha, khinh thường việc vâng lời mẹ sẽ bị con quạ nơi thung lũng móc đi. 신명기에서는요 Ở trong Phục truyền Luật Lệ Ký có nói 순종치 않은 자녀가 있으면 nếu như mà có người con nào ngỗ nghịch không vâng lời ạ, 돌로 쳐서 죽이라고 돼 있습니다. thì hãy dùng đá ném cho nó chết ạ. 그만큼 성경에는 효를 강조하고 있는 거예요. Tức là sách Kinh Thánh là cuốn sách nhấn mạnh về chữ hiếu như vậy ạ. 그런데 죽음 이후에는 제사 지내지 말라고 했거든요. Tuy nhiên Kinh Thánh có nói là không có thờ cúng sau khi đã chết à? Sau khi người đó đã chết à? 그것이 정말 중요한 거라면 성경에서 반드시 그렇게 하라고 했을 거예요. Nếu như mà thực sự điều đó là điều quan trọng ạ, thì trong Kinh Thánh đã nhấn mạnh về điều này rồi ạ. 근데 그거 하지 말라고 했거든요. Nhưng mà Kinh Thánh đã nói là không có thờ cúng à? 왜냐면 부모님이 받는 게 아니에요. Vì cái việc mà mình thờ cúng ở đây không phải là cha mẹ mình được nhận à? 부모님 받으시면 얼마든지 해야죠. Nếu như mà ba mẹ mình nhận được thì bất cứ khi nào mình cũng phải làm đúng không ạ? 우리가 해야 되는 진짜 효는 뭐냐면 Sự hiếu thảo thực sự mà chúng ta phải làm ở đây đó là gì ạ? 부모님을 천국 보내는 겁니다. Đó chính là việc mình gửi cho cha mẹ được đi lên thiên đàng ạ. 예. 살아 있을 때 부모님에게 잘하는 게 중요해요. Cái việc mà đối tốt với ba mẹ khi còn sống rất là quan trọng ạ. 어떤 사람은 살아 있을 때 부모에게 잘 못해서 너무 그것이 마음이 아쉽고 짐이 돼서 열심히 제사 지내는 사람도 있습니다. Cũng có người ạ, lúc ba mẹ còn sống thì đối xử với ba mẹ không tốt ạ. Nhưng mà sau khi ba mẹ chết rồi thì cảm thấy rất là tiếc nuối và cảm thấy gánh nặng về việc này nên là đã thờ cúng rất là siêng ạ. 사실은 살아 있을 때 잘해야 돼요. Nhưng mà trên thực tế ạ, phải đối tốt với ba mẹ khi mà còn sống ạ. 돌아가신 후에는 bởi vì 기회가 khi, 없는 거예요. bởi vì khi mà ba mẹ đã mất rồi thì không còn có cơ hội nữa ạ. 그리고 가장 큰 효는 뭐냐면 Và sự hiếu thảo lớn nhất ở đây đó là gì ạ? 복음을 전하는 겁니다. Đó chính là việc truyền giao tin lành cho ba mẹ. 영원한 세계에 함께 들어가는 것이 가장 큰 효라고 할 수 있습니다. Có thể nói cái chữ hiếu lớn nhất ở đây, sự hiếu thảo lớn nhất ở đây đó chính là để cho ba mẹ cùng mình có thể đi vào trong thiên đàng 그래서 đời đời. 정말 부모님에게 잘하고 싶다면은 Và vậy nên nếu như thực sự mình có tấm lòng là muốn đối tốt với ba mẹ 우리가 어떻게든 복음을 전해야 돼요. thì làm mọi cách mà mình phải truyền giao tin lành cho ba mẹ biết ạ. 그것이 하나님 보시기에 가장 큰 선입니다. Đó chính là sự thiện lành tốt nhất mà Đức Chúa Trời nhìn vào ạ. 시편 106편을 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Thi Thiên đoạn 106 ạ. 시편 106편 Thi Thiên đoạn 106 ạ. 시편 106편 28절 29절 Thi Thiên đoạn 106 câu 28 câu 29 ạ. 저희가 또 바알볼과 연합하여 죽은 자에게 제사한 음식을 먹어서 그 행위로 주를 경록해 함을 인하여 재앙이 그 중에 유행하였도다. Tổ phụ chúng con đã tham dự vào việc thờ thần Baal Phêu, ăn đồ cúng cho người chết. 그래서 죽은 자에게 제사한 음식을 먹어서 주를 경록해 했죠. Vì việc ăn của cúng cho thần tượng là đã làm chọc giận Đức Chúa Trời ạ. 과거에도 이 죽은 사람에게 제사 드리는 그런 풍습이 항상 있었습니다. Tức là ở trong quá khứ người ta cũng luôn có cái phong tục là thờ những người chết ạ. 그런데 이것이 하나님을 경록해 하는 일이죠. Tuy nhiên điều này là điều chọc giận Đức Chúa Trời ạ. 그 제사한 음식을 먹어서는 안 됩니다. Mà mình cũng không được ăn đồ thờ cúng ạ. 제단에 참여하는 자들이 그 음식을 먹는 자들이 제단에 참여하는 자들이 아니냐?
음식을 먹는 것이 제사에 참여하는 겁니다. Cái việc mà mình ăn cái đồ thờ cúng đó, đó là việc mà mình tham dự vào trong việc thờ cúng à. 예. 그래서 성경은요 제사 음식을 먹지 말라고 Vì thế 말라고 nên ở trong 하셨어요. sách Kinh Thánh có nói là chớ ăn của cúng à. 이 구약에는 많은 율법들이 있습니다. Ở trong Cựu Ước thì có rất nhiều 율법. luật pháp à. 근데 그 율법을 그대로 지킬 필요는 없어요. Nhưng mà mình bây giờ không cần phải gìn giữ tất cả mọi luật pháp đó nữa à. 레위기에는 돼지 먹지 말라고 했습니다. Ở trong sách Lê Vi Ký thì nói là không được ăn loài heo à. 그거 지킬 수 없잖아요, 그죠? Mình không thể giữ cái điều đó 그리고- đúng không ạ? 안 지켜도 돼요, 그거는. Cái đó không cần giữ cũng được à? 왜 그러냐면 Vì sao ạ? 골로새서 한번 Chúng 찾아보시죠. ta cùng mở trong sách Cô-lô-xe à? 골로새서 Cô-lô-xe 골로새서 2장입니다. Cô-lô-xe đoạn 2 à? 골로새서 2장 Đoạn 2 16절. câu 16 à? 그러므로 먹고 마시는 것과 절기나 월삭이나 안식일을 인하여 누구든지 너희를 편론하지 못하게 하라. 이것들은 장래 일의 그림자이나 몸은 그리스도의 것이니라. Vì thế đừng để ai xét đoán anh em về đồ ăn, thức uống, về ngày lễ, ngày trăng mới hoặc ngày sa bát. Những điều này chỉ là bóng của những gì sắp đến, còn hình thật là Đấng Christ. 예, 먹고 마시고 지키고 하는 것들 이거는 율법을 말하는 거예요. Những cái việc mà ăn uống, những cái này là để chỉ là nói về luật pháp à? 이 일로 인해서 많은 논쟁이 있었습니다. Và bởi điều này mà đã xảy ra rất nhiều cái sự tranh luận à? 예, 이것을 먹어야 되냐 말아야 되냐 Vậy thì là có được ăn cái này hay không? 또 이거 지켜야 된다 막 여러 가지 Hay là phải 말들이 giữ hay 많았습니다. không giữ ạ? Có rất là nhiều những cái sự tranh luận như vậy đã 그런데 xảy 17절에 ra. 이제 설명돼 있죠. Như trong câu 17 có nói, đúng không ạ? Đã có giải thích ạ. 예, 이것들은 장래 일의 그림자이나 몸은 그리스도의 것이니라. Những điều này chỉ là bóng của những gì sắp đến, còn hình thật là Đấng Christ. 장래에 있을 일에 대한 모형이다 이 말이에요. Tức là những cái việc này là những cái hình bóng để giải thích về những điều đến trong tương lai ạ. 무엇을 설명하려고 하는 모형입니까? Và đây chính là những hình bóng giải thích về điều gì đây ạ? 그리스도를 설명하려고 하는. Là để giải thích về Đấng Christ ạ. 그림자는 몸에게서 나오는 거잖아요. Cái bóng là đến từ cơ thể đúng không ạ? Đến từ vật thể chủ ạ. 그죠? Đúng không ạ? 그림자는 몸을 설명하는 거예요. Cái bóng chính là chỉ về cơ thể ạ. 실체다 이 말이에요. 실체. Tức là nó chỉ về cái sự vật thật ạ. 이런 모든 율법들이 그리스도를 설명하는 겁니다. Tất cả mọi luật pháp ở trong Cựu Ước này là đang giải thích về Đấng Christ ạ. 우리의 구원을 설명하고 우리의 신앙 생활을 설명하고 있는 Là 거예요. đang giải thích về sự cứu rỗi và đời sống đức tin của chúng ta. 이해되시죠? Mọi người hiểu không ạ? 그래서 이걸 구약에 있는 율법을 그대로 지키는 것이 중요한 게 아니고요. Bởi vì vậy nên cái điều quan trọng ở đây không phải là gìn giữ mọi luật pháp ở trong Cựu Ước cả, 율법을 통해서 그리스도를 이해하고 mà 발견하는 것이 중요한 겁니다. mà quan trọng là thông qua luật pháp mình nhận biết về Đấng Christ Giêsu ạ. 사도행전 15장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Công vụ các sứ đồ đoạn 15 ạ. 사도행전 Công vụ các sứ đồ 15장입니다. đoạn 15 ạ. 사도행전 15장 5절. Công vụ các sứ đồ đoạn 15 câu 5 ạ. 바리새파 중에 믿는 어떤 사람들이 일어나 말하되 이방인에게 할례 주고 모세의 율법을 지키라 명하는 것이 마땅하다 아니라. Nhưng có mấy tín hữu thuộc phái Pha-ri-si đứng dậy nói phải làm cắt bì cho những người ngoài và truyền họ phải tuân giữ luật pháp Môi-se. 이제 구원받는 사람들이 많아졌어요. Lúc này có nhiều người nhận được sự cứu rỗi đã hình thành à? 이방인들도 구원을 받고 Những người ngoại bang cũng đã nhận được sự cứu 또 rỗi à? 유대인들도 구원을 받고. Những người Do Thái cũng đã nhận được sự cứu rỗi à? 유대인들 중에는 율법을 하나님을 계속 섬겨왔잖아요. Những người Do Thái à thì họ luôn thờ phượng Đức Chúa Trời cho đến tận lúc đấy à? 그러니까 야 이거 하나님 이렇게 섬기면 안 된다. 율법 지켜야 된다. 이렇게 말하는 사람들이 있었던 Bởi vậy 거예요. nên đã có những cái người nói rằng là làm như thế này không được, phải thờ phượng Đức Chúa Trời, phải tuân giữ luật pháp.
그러니까 교회에 혼란이 일어난 거예요. Bởi vậy nên trong hội thánh đã xảy ra cái sự hỗn loạn à. 그래서 사도들이 예루살렘에 모였습니다. Vì thế nên lúc này các sứ đồ đã nhóm lại ở 모여서 tại Jerusalem à. 이 구원과 율법에 대한 문제를 이렇게 논의했습니다. Và ở tại đó thì họ đã tranh luận về sự cứu rỗi và luật pháp à. 그리고 결론이 뭐냐면 Và rồi kết luận ở đây là gì à? 예, 29절입니다. Câu 29 à. 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc à. Phải 우상의 kiêng của cúng 제물과 thần tượng, 피와 huyết, thú 목매어 vật, 죽인 chết 것과 ngạt và chớ 음행을 gian dâm. 멀리할지니라. Anh em giữ 이에 mọi điều 스스로 ấy là tốt. 삼가면 잘 Kính chào 되리라. tạm biệt. 평안함을 원하노라 하였더라. 여기 결론이 이겁니다. Ở đây chính là kết luận à. 우상의 제물 먹지 말고 Chớ không ăn tức là không ăn của cúng thần tượng à. 피채 먹지 말고 Và không ăn huyết, 목매어 죽인 것 먹지 말고 cũng không ăn thú vật chết 또 ngạt à. 음행을 멀리할 것을 결론으로 이야기했습니다. Và chớ gian dâm, đây chính là kết luận à. 28절에 보면은 Câu 28 à. 성령과 우리는 이 요긴한 것들 외에 아무 짐도 너희에게 지우지 아니하는 것이 가한 줄로 알았노니. Vì Đức Thánh Linh và chúng tôi đã đồng ý rằng chẳng nên chất thêm gánh nặng cho anh em ngoại trừ những điều cần yêu cầu cần yếu này. 이것이 이제 율법을 말하는 거예요. Ở đây chính là nói về luật pháp à. 율법이 이제 무거운 짐입니다. Luật pháp chính là gánh nặng à. 안 지켜도 된다는 말을 하는 거예요. Ở đây đang nói về việc là không cần phải gìn giữ luật pháp à. 돼지고기 먹어도 된다는 이야기예요. Tức là có thể được ăn thịt heo à. 그 껌수응도 못 먹을 뻔했어요. Suýt nữa thì chúng ta đã không được ăn cơm sườn à. 그렇죠? 율법을 지키면. Nếu như mà phải giữ luật pháp mà. 구약의 율법은 그대로 지키는 게 아닙니다. Luật pháp ở trong Cựu Ước không phải là chúng ta phải gìn giữ y như vậy à. 그런데 Tuy nhiên à, 여기 우상의 제물과 피와 목매어 죽인 것과 음행은 멀리 해야 되는 거예요. Chúa nói là phải rời xa, tránh xa của cúng thần tượng, huyết, thú vật chết ngạt và chớ gian dâm à. 그렇죠? Đúng không ạ? 네. 이에 스스로 삼가면 잘 되리라 그랬잖아요. Anh em giữ mọi điều ấy là tốt. 그래서 참 이 제사 문제가 참 어려운 부분입니다. Cái vấn đề thờ cúng là cái vấn đề khó à. 네. 어떤 사람은 교회 오자마자 그런 이야기를 해요. Có người ngay khi vừa mới đến hội thánh đã nói luôn như thế này ạ. 나는 제사 지내야 됩니다. Tôi thì phải thờ cúng à. 일단은 구원받는 문제부터 생각하시면 됩니다. Nhưng mà đầu tiên là trước tiên ở đây cần phải suy nghĩ về vấn đề nhận sự cứu rỗi trước đã. 제사를 지내든 안 지내든 Còn cái việc thờ cúng hay không à? 그것은 생활과 관련된 문제죠. Đó 생활. là vấn đề liên quan đến đời sống à. 일단 그것 때문에 구원을 안 받는다 이러면 문제예요. Nhưng nếu như mà vì điều đó mà mình nói rằng là không nhận sự cứu rỗi, không muốn nhận sự cứu rỗi thì đấy là vấn đề à? 구원받는 문제는 Bởi vì vấn đề sự cứu rỗi à, 고민할 게 없어요. nó là vấn đề mà không phải là mình cần phải suy nghĩ suy tư, 일단 무조건 구원받아야 돼요. mà trước tiên là cứ phải nhận được sự cứu rỗi đã. 지옥 간다고 하는데 Bởi vì bây giờ nếu như không nhận được sự cứu rỗi thì phải đi xuống địa ngục à? 고민을 해야 됩니까? Nói rằng không nhận được sự cứu rỗi phải đi xuống địa ngục thì mình vẫn còn đắn đo à? 아, 그냥 지옥에 갈까? Thôi hay là để đi xuống địa ngục nhỉ? 고민할 문제가 아니에요. Đây không phải là vấn đề để mình suy nghĩ hay đắn đo à? 예. 건물에 불이 나면 Nếu như ở trong một ngôi nhà đang cháy 다 à, 뛰쳐나가야 되는 겁니다. thì tất cả đều sẽ phải chạy ra ngoài à? 아유, 조금 더 잘까? Thôi hay ngủ thêm tí nữa nhỉ? 불이 꺼질 수도 있잖아. Mà tại vì là có thể là đang ngủ giữa chừng lửa nó tự tắt mà. 죽으면 죽지 뭐. Mà thôi chết thì thôi cũng kệ thôi chứ được. 어리석은 겁니다. Đó là sự dại dột à? Đó là dại dột à? 그 그 기차를 타고 가는데 선로가 끊겨 있다면 Nếu như mà đang đi tàu hỏa mà cái đường ray sắt nó lại bị đứt một đoạn à, 어떻게든 그 기차에서 내려야 되는 거예요. thì mình sẽ phải làm mọi cách để mình xuống khỏi cái tàu hỏa đó à? 배가 물에 침몰하고 있다면은 Nếu như mà con tàu đang bị chìm à, 반드시 배에서 뛰어내려야 됩니다. mình nhất định phải nhảy ra khỏi con tàu đó à? 그렇지 않아요? Chẳng phải như vậy sao à? 일단 구원부터 받아야 돼요. Đầu tiên là phải nhận được sự cứu rỗi đã. 제사를 지내고 안 지내고 이거는 Còn cái việc mà thờ cúng hay không à, 나중 문제예요. đó là vấn đề sau này à? 다 구원받은 이후에 생각하면 돼요. Đây là vấn đề mình có thể suy nghĩ sau khi nhận được sự cứu rỗi à? 그리고 정 제사 때문에 구원을 못 받겠다. Và nếu như mà thực sự vì vấn đề thờ cúng mà không thể nhận sự cứu rỗi à? 그런 분이 있다면 Nếu như mà có người như vậy à? 구원 받고 제사 지내면 돼요. Nếu vậy thì nhận được sự cứu rỗi xong thờ cúng cũng được à? 어쩔 수 없죠. Cái không còn cách nào à? 그것 때문에 구원을 포기하면 안 돼요. Vì cái đó mà mình từ bỏ sự cứu rỗi thì không được à? 그런데 여기
잘 되리라 했잖아요. Tuy nhiên ở đây Chúa nói rằng nếu như mà mình không làm những điều này thì sẽ được tốt à? 이에 스스로 삼가면 잘 되리라. Anh em giữ mọi điều ấy là tốt. 우리가 신앙생활을 잘하고 또 하나님 앞에 복 받는 생활을 하기 위해서는 Để cho chúng ta có thể thực hiện một đời sống đức tin tốt và nhận được phước từ Đức Chúa Trời à? 구별되는 것이 필요합니다. Mình cần phải có cái sự biệt riêng à? 이 제사 문제에 대해서. Về vấn đề thờ cúng à? 그러니까 하나님이 금하시는 것은 Những điều mà Đức Chúa Trời cấm à? 그 제단에 절하는 거 Đó là việc mà mình thờ lạy trước bàn thờ à? 그리고 제사의 음식을 먹는 것 금하시는 거예요. Và ăn đồ thờ cúng à? Đó là những điều mà Đức Chúa Trời cấm à? 하여튼 이런 문제를 이야기하는 것이 참 어렵죠. 가족들에게 이야기하는 것이. Khi mà nói về những vấn đề này với gia đình là điều rất khó đúng không ạ? 그래도 Tuy nhiên à, 가족들을 전도하기 위해서는 để có thể truyền giảng cho gia đình à, 하나님 뜻대로 하는 게 제일 좋습니다. mình vẫn cứ làm theo ý muốn của Đức Chúa Trời thì là điều tốt nhất à. 우리 형제님들 중에 한 분도 Trong số các anh em của mình à, 나이가 많으신데 cũng có những người anh em là nhiều tuổi rồi à, 장남이셔요. là con trưởng à. 많은 제사가 너무 많습니다. 제사 일정이. Nên là cái lịch trình mà phải thờ cúng ở trong nhà dỗ Tết, những cái ngày dỗ nó rất là nhiều à. 근데 가족들에게 이야기했잖아요. Nhưng mà người anh em đã chia sẻ với gia đình mình đúng không ạ? 내가 하나님을 믿게 돼서 Là bây giờ anh tin Chúa rồi. 제사를 지내지 않겠다. 그러니까 nên 절을 là, 안 하겠다는 nên 뜻이죠. là anh sẽ không có thờ cúng. Ý ở đây là anh sẽ không có lạy à. 가족들의 반응은요 다양해요. Phản ứng của gia đình rất là đa dạng à. 그것을 받아들이는 가족들도 있고 Cũng có thành viên gia đình là tiếp nhận điều này à. 또 싫어하는 가족들도 있어요. Nhưng cũng có thành viên gia đình là ghét à. 또 비난을 받을 수도 있습니다. Và cũng có thể là mình bị chỉ trích à. 그런데 하나님 뜻대로 하는 것이 가장 전도하기 빠른 길이에요. Tuy nhiên cái việc mà mình làm theo ý muốn của Đức Chúa Trời đó là con đường nhanh nhất để truyền giảng à. 반드시 그럴 겁니다. Nhất định là sẽ như vậy à. 그러나 이 제사 준비하는 것을 안 도와주는 건 아니죠. Tuy nhiên không phải là chúng ta không giúp đỡ trong cái việc là chuẩn bị đồ cúng à. 제사를 준비하는 것은 당연히 열심히 도와야 Cái 돼요. việc mà chuẩn bị đồ cúng thì đương nhiên là mình cần phải chăm chỉ giúp đỡ à. 다만 절을 안 하고 먹지 않는 것뿐이지. Chỉ là mình không có cúi lạy và không có ăn đồ thờ cúng thôi à. 준비하는 것은요 더 열심히 해야 돼요. Còn đối với cái việc mà chuẩn bị đồ để như vậy à thì mình cần phải giúp đỡ gia đình thật một cách nhiệt tình à. 우리가 열심히 뭔가 희생하고 앞장서면 Nếu như mà chúng ta nhiệt tình giúp đỡ và hy sinh à 사람들은 다 그 진심을 알게 돼 있거든요. thì mọi người đều sẽ nhận biết được cái lòng thành của mình à. 예. 그래서 나중에는 받아줘요. Và sau này thì mọi người sẽ tiếp nhận à. 그리고 구원까지 받는 그런 모습들이 있습니다. Và cũng sẽ có những cái hình ảnh là mọi người được dẫn đến với sự cứu 그래서 rỗi 이 à. 제사 문제 때문에 어려움이 있으신 분들은 Những anh chị em nào mà gặp khó khăn trong vấn đề thờ cúng à, 하나님께 간절히 기도하셔요. mình hãy cầu nguyện khao khát với Đức Chúa Trời à. 하나님이 피할 길을 분명히 주실 겁니다. Đức Chúa Trời nhất định sẽ cho mình con đường tránh à. 어떤 청년이요. 이 절하면 안 되는데 Có thêm một thanh niên ạ, 고민을 suy nghĩ 많이 rằng 했습니다. suy nghĩ rất là nhiều về cái việc đó là nếu như mà lạy thì không được à. 아버지한테 어떻게 얘기할까? Nhưng mà bây giờ không biết phải nói sao cho ba đây. 그러다가 배에 탈이 났어요. Và rồi sau đó là cuối cùng là bị tiêu chảy à. 그 절을 해야 되는데 Ấy là đến cái giờ mà phải vào thờ cúng với lại gia đình à. 도저히 있을 수가 없는 거예요. Nhưng mà không thể nào mà ở đó được à. 화장실로 뛰쳐들어갔습니다. Và chạy vội vào nhào trong nhà vệ sinh à. 팡팡팡팡팡. Rồi là có một âm thanh rất là lớn phát ra ở trong nhà vệ sinh à. 그래서 제사 시간을 지나갔다라는 청년도 있었어요. Nên là nhờ đó mà đã có thể suôn sẻ trôi qua cái thời gian mà thờ cúng ạ. Có cái thanh niên như vậy ạ. 하나님이 피할 길을 주실 거예요. Đức Chúa Trời sẽ ban cho mình cái con đường tránh ạ. 네, 그래서 이 제사하는 문제를 우리가 담대하게 그렇게 이겨내면 Và 좋겠습니다. thầy rất là mong rằng chúng ta có thể vượt qua được vấn đề thờ cúng một cách mạnh mẽ, mạnh dạn ạ. 미신은 다 없애는 게 좋아요. Nếu mình loại bỏ những cái mang tính mê tín đi hết thì tốt ạ. 그러니까 믿는 것은 뭐 좋은 건데 Cái việc tin là tốt ạ. 잘못된 것을 믿으면 Nhưng nếu như mà mình tin vào những cái sai ạ 그럼 잘못된 결과가 나와요. thì nó sẽ tạo ra cái kết quả sai lầm ạ. 사람도 Kể cả con người cũng vậy ạ. 우리가 사람을 믿는 거 좋은 거잖아요. Cái việc chúng ta tin tưởng con người cũng là điều tốt đúng không ạ? 사람을 계속 다 안 믿으면 어떡해요? Nếu như mà mình cứ liên tục không tin ai thì thế nào đây ạ? 그러면 안 되잖아요. Như vậy thì cũng không được đúng không 그런데 ạ? 사기꾼을 믿으면 Nhưng nếu như mà mình tin vào kẻ lừa đảo à, 나쁜 사람을 믿으면 mình mà tin kẻ xấu à, 그럼 손해 봐요, 손해. nếu vậy thì mình sẽ bị thiệt à? 좋은 사람을 믿어야 돼요. Mình phải tin người tốt à?
정직한 사람을 믿어야 돼. Mình cần phải tin người chính trực à? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 우리의 어떤 종교적인 부분도 마찬가지예요. Kể cả trong cái vấn đề mang tính tôn giáo cũng vậy ạ. 영적인 부분은 더 큰 손해가 있습니다. Về mặt phần linh của chúng ta có thể bị thiệt hại lớn à? 네. 그래서 이 미신은 다 없애는 게 좋아요. Bởi vậy nên tốt nhất là mình cần phải loại bỏ những yếu tố Uri- mê tín à? 그리스도인들도 Kể cả cơ đốc nhân chúng ta 미신 하는 사람들이 많이 있어요. cũng có nhiều người mê tín à? 그래서 뭐 재단이 아직도 이렇게 있는 분들도 계시고, Nên là cũng có những anh chị em là vẫn để lại bàn thờ à? 예, 뭐 제사를 지내는 사람도 있을 수 Mà 있고. thậm chí cũng có thể là có người vẫn đang thờ cúng à? 근데 하여튼 자연스럽게 하시면 됩니다. Nói chung ạ, mình làm một cách tự nhiên, 너무 부담 갖지 마시고, cũng đừng có gánh nặng quá. 하여튼 좀 과감하게 할 필요는 있어요. Mình cũng cần phải có một cái sự can đảm trong cái việc đó. 예. 그러니까 항상 믿음은 사실을 믿어야 되는 거기 Đức 때문에 tin luôn là phải tin vào sự thật ạ. 로마서 12장을 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Roma đoạn 11 ạ. 그러면 성경적으로 어떤 제사를 드려야 될까? Nếu vậy thì chúng ta phải dâng một tế lễ mang tính kinh thánh như thế nào đây ạ? 로마서 12장입니다. Roma đoạn 12 ạ. 1절. Câu 1 ạ. 그러므로 형제들아 내가 하나님의 모든 자비하심으로 너희를 권하노니 너희 몸을 하나님이 기뻐하시는 거룩한 산 제사로 드리라. 이는 너희의 드릴 영적 예배니라. Vậy thưa anh em, bởi sự thương xót của Đức Chúa Trời, tôi này xin anh em dâng thân thể mình làm sinh tế sống, thánh khiết và đẹp lòng Đức Chúa Trời. Đó là sự thờ phượng phải lẽ của anh em. 여기 거룩한 산 제사가 나오잖아요. Ở đây có nói đến sinh tế thánh khiết à? 이것이 우리가 해야 될 영적 예배라고 돼 있습니다. Và đây được nói là sự thờ phượng thuộc linh mà chúng ta phải thực hiện à? 예배라는 것은요. Thờ phượng à? 누구누구에게 입맞추다라는 뜻이에요. Thờ phượng ở đây cái từ này có nghĩa là hôn ai đó à? 예, 종이 주인에게 문안을 합니다. Người đầy tớ thì sẽ chào hỏi chủ nhân à? 고개를 숙이고 Và người đầy tớ đó sẽ phải cúi đầu xuống 발에 입을 맞추거든요. và hôn lên chân của chủ à? 그것이 예배라는 뜻이에요. Cái đó chính là ý nghĩa của cái từ thờ phượng à? 경배라는 뜻도 비슷하고요. Và nó cũng giống như cái từ là tôn kính à? 우리가 하나님을 주인으로 모시고 하나님께 드리는 모든 것들이 예배입니다. Cái việc mà chúng ta tôn Chúa làm chủ nhân và mọi cái điều mà chúng ta dâng lên cho Chúa thì đó đều được gọi là sự thờ phượng à? 제사라는 것은 예배 형식 중에 하나예요. Cái việc mà sinh tế đó chính là một trong những cái việc mà dâng tế lễ à, đó là một trong những hình thức của sự thờ phượng à? 그래서 우리도 이제 하나님을 예배하는 사람들이잖아요. Chúng ta là những người mà thờ phượng Đức Chúa Trời đúng không ạ? 근데 어떻게 예배하냐? Nhưng mà chúng ta sẽ thờ phượng như thế nào ạ? 제사를 드리는데 Chúng ta dâng tế lễ cho Đức Chúa Trời ạ. 우리의 삶으로 제사 지내는 거예요. Nhưng mà chúng ta dùng chính đời sống của mình làm tế lễ dâng cho Đức Chúa Trời ạ. 제물은 우리의 몸입니다. Và sinh tế ở đây chính là cơ thể của thân thể của chúng ta. 그게 산 제사예요. Và đây được gọi là sinh tế 너희 sống ạ. 몸을 하나님이 기뻐하시는 거룩한 산 제사로 드리라. Thân thể tôi này xin anh em dâng thân thể mình làm sinh tế sống thánh khiết và đẹp lòng Đức Chúa Trời. 이 구약 성경의 제사는요 제사장들이 지냈습니다. Những tế lễ ở trong thời Cựu Ước là chỉ những thầy tế lễ dâng thôi ạ. 하나님이 레위인을 구별하셨어요. Đức Chúa Trời đã biệt riêng ra những người Lê-vi ạ. 레위 지파는요 Bộ tộc Lê-vi 전국에 흩어져서 살았어요. đã sống tản mạn ra khắp trên toàn quốc ạ. 이 이스라엘 땅은요 지파별로 다 나뉘어져 있죠. Đất Israel thì được chia ra phân theo từng bộ tộc đúng không ạ? 지파들이 다 모여서 살았어요. Họ đã sống theo từng bộ tộc của mình ạ. 근데 레위인은 Nhưng những người Lê-vi ạ 흩어져. thì họ sống tản mạn ạ. 왜냐하면 하나님이 명하신 일을 해야 되기 때문에 Vì họ sẽ phải làm công việc mà Đức Chúa Trời phán ạ. 하나님이 명하신 그 일, 하나님을 직접 섬기는 그 일은 아무나 못하게 돼 있어요. Công việc mà Đức Chúa Trời phán, công việc mà thờ phượng Đức Chúa Trời là công việc không phải bất cứ ai có thể làm ạ. 반드시 레위인만이 할 수 있어요. Nhất định việc đó chỉ có những người Lê-vi mới có thể làm ạ. 이스라엘이 솔로몬 이후에 남북으로 나뉘어졌죠. Sau thời của Salomon thì Israel đã chia ra làm Bắc và Nam đúng không ạ? 남유다, Bắc 북이스라엘. Bắc Israel và Nam Juda đấy ạ. 그렇죠? Đúng 왜 không ạ? 남유다입니까?
Tại vì sao lại là Nam Juda? 거기 유다 지파가 남았거든요. Bởi vì ở đó thì còn bộ tộc Juda 그러니까 남유다라고 부른 거예요. nên mới được gọi là Nam Juda. 그리고 거기에 레위인도 있었어요. 레위 Và 지파. ở đó cũng có bộ tộc Levi nữa à? 북쪽에는 레위인이 없는 거예요. Ở bên phía Bắc thì không có bộ tộc Levi à? 그래서 북쪽에 여로보암이라는 사람이 Vì thế nên ở phía Bắc một người tên là Jeroboam 자원하는 모든 사람을 데리고 제사장 삼았습니다. đã đem mọi những người tự nguyện đến và cho làm chức tế lễ thầy tế lễ 그리고 예루살렘 밑에 있잖아요. 남쪽에 있잖아요. Và Nam Juda thì ở 예루살렘이 남유다에 속해 있잖아요. và Jerusalem thì thuộc vào Juda, 여로보암이 Nam Juda. 여로보암 왕이 못 가게 했습니다. Ở lúc đó thì vua Jeroboam đã ngăn lại để không cho dân Israel xuống dưới Jerusalem 왜? 예루살렘 내려가면 Vì sao? Vì nếu như họ xuống Jerusalem 백성들 뺏길까 봐. thì vua sợ dân mình sẽ bị cướp đi 하나님이 말씀하신 대로 하지 않았다라는 거예요. Tức là họ đã không làm theo như lời của Đức Chúa Trời phán 그래서 망한 겁니다. Vì thế nên là đất nước đã bị hủy diệt 제사는 하나님이 말씀하신 그대로 지내야 돼요. Tế lễ là phải dâng theo y như những gì Đức Chúa Trời đã phán 레위인 중에 특별히 아론의 자손들, Trong bộ tộc Levi đặc biệt là con cháu của Aaron. 아론의 자손들만이 제사장이 될 수 있어요. Chỉ con cháu của Aaron mới có thể trở thành thầy tế lễ. 제사장은요 하나님과 직접 만나는 사람들입니다. Những thầy tế lễ là những người mà được trực tiếp gặp Đức Chúa Trời 하나님과 사람을 연결해 주는 사람입니다. Là những người kết nối giữa con người với Đức Chúa Trời 특별한 위치죠. Đó là một vị trí đặc biệt đúng không ạ? 그런데 Tuy nhiên 구원받은 사람들을 제사장이라고 그랬어요. Chúa đã nói là những người đã nhận được sự cứu rỗi là thầy tế lễ 베드로전서 Chúng ta 2장입니다. cùng mở sách Phi-rơ nhất đoạn 2 베드로전서 Phi-rơ nhất 2장 9절입니다. đoạn 2 câu 9 오직 너희는 택하신 족속이요 왕 같은 제사장들이요. 2장 9절. Nhưng anh em là dòng giống được tuyển chọn, là chức tế lễ hoàng gia. 왕 같은 제사장이라고 그랬잖아요. Ở đây có nói là chức tế lễ hoàng gia đúng không ạ? 5절도 보세요. Câu 4 5절. câu 5 너희도 산돌같이 신령한 집으로 세워지고 예수 그리스도로 말미암아 하나님이 기쁘게 받으실 신령한 제사를 드릴 거룩한 제사장이 될지니라. Hãy để Ngài sử dụng anh em như những hòn đá sống mà xây nên ngôi nhà thiêng liêng và nhờ Đức Chúa Giêsu Christ mà làm chức tế lễ thánh để dâng sinh tế thiêng liêng đẹp lòng Đức Chúa Trời. 우리가 제사장이 된 거예요. Chúng ta đã trở thành thầy tế lễ. 하나님이 그렇게 삼으신 거예요. 제사장 Đức Chúa 삼으신 Trời 거예요. đã cho chúng ta trở thành thầy tế lễ. 그래서 우리가 제사를 지내야 됩니다. Bởi vậy nên chúng ta cần phải dâng tế lễ. 여기는 신령한 제사라고 그랬죠. Đây có nói là tế lễ thánh đúng không ạ? 로마서 12장에는 Ở trong sách Roma đoạn 12 거룩한 산 제사라고 그랬고요. Trong đấy có nói rằng đó là sinh tế sống thánh khiết 그게 우리의 삶을 드리는 것을 말하는 겁니다. Ở đây là nói về cái việc mà 우리의 삶을 드리는 제사를 말하는 겁니다. Ở đây là đang nói về tế lễ dâng đời sống của mình lên 예수님은요 대제사장이에요. Đức Chúa Giêsu là thầy tế lễ thượng phẩm 히브리서 9장을 보세요. Chúng ta cùng mở sách Hebrew 히브리서 6장을 đoạn 6 보겠습니다. 히브리서 6장 Hebrew đoạn 6 20절입니다. câu 20 그리로 앞서가신 예수께서 멜기세덱의 반차를 조차 영원히 대제사장이 되어 우리를 위하여 들어가셨느니라. Là nơi Đức Chúa Giêsu đấng tiên phong đã bước vào vì chúng ta và đã trở nên thầy tế lễ thượng phẩm đời đời theo ban Melchizedek. 예수님은 대제사장이에요. Đức Chúa Giêsu chính là thầy tế lễ thượng phẩm 예수님도 제사를 드렸습니다. Đức Chúa Giêsu cũng đã dâng tế lễ 예수님 무슨 제사를 드리셨습니까? Đức Chúa Giêsu đã dâng tế lễ gì đây 십자가를 말하는 거예요. Là nói về thập tự giá. 에베소서 5장을 보셔요. Chúng ta cùng mở sách Ephesos đoạn 5 에베소서 5장 Ephesos đoạn 5 2절입니다. câu 2
예수님이 드린 제사가 무엇인가? Tế lễ mà Đức Chúa Giêsu dâng lên là tế lễ gì ạ? 예, 그리스도께서 너희를 사랑하신 것 같이 너희도 사랑 가운데 행하라. 그는 우리를 위하여 자신을 버리사 향기로운 제물과 생축으로 하나님께 드리셨으니. Hãy bước đi trong tình yêu thương như Đấng Christ đã yêu thương chúng ta, xả thân Ngài vì chúng ta như một lễ vật và sinh tế tỏa ngát hương thơm dâng lên Đức Chúa Trời. 자신을 드렸잖아요. Đức Chúa Giêsu đã dâng chính mình à? 예수님도 자기 몸을 드리셨잖아요. Đức Chúa Giêsu cũng đã dâng thân thể mình đúng không ạ? 그것이 산 제사라고요. Đó được gọi là sinh tế sống à? 예수님도 대제사장으로서 자신을 드린 겁니다. Đức Chúa Giêsu đã dâng chính thân thể mình với tư cách là thầy tế lễ thượng phẩm à? 우리도 예수님을 따라가야 돼요. Chúng ta cũng cần phải đi theo Đức Chúa Giêsu à? 대제사장을 따르는 우리는 제사장입니다. Chúng ta là những thầy tế lễ, đi theo thầy tế lễ thượng phẩm là Đức Chúa Giêsu à? 너희는 이 세대를 본받지 말고 Chúa đã nói là đừng khuôn dập theo đời này, 오직 마음을 새롭게 함으로 변화를 받아 nhưng phải được biến hóa bởi sự đổi mới của tâm trí mình 하나님의 선하시고 기뻐하시고 온전하신 뜻이 무엇인지 분별하도록 하라. để phân biệt được đâu là ý muốn tốt đẹp, vừa lòng và trọn vẹn của Đức Chúa Trời. 거룩한 산 제사를 드리라 하고 너희는 이 세상에서 분별하라고 했습니다. Chúa đã nói là phải dâng sinh tế sống và sau đó là Chúa nói đến cái việc là phải biệt riêng mình ra khỏi thế gian này ạ. 이 제사장은 구별돼야 돼. Thầy tế lễ thì phải biệt riêng ạ. 세상과 구별돼야 제사 지낼 수 Phải 있습니다. biệt riêng với thế gian thì mới có thể dâng tế lễ được ạ. 이 구약에 성막이 있죠. Trong thời Cựu Ước thì có đền tạm đúng không ạ? 그 사진 보신 적이 있으실 겁니다. Có lẽ là mọi người cũng đã nhìn thấy cái hình ảnh đền tạm rồi ạ. 성막을 들어가려고 하는 문은 Cái cửa mà đi vào trong đền tạm 동쪽에 있어요. nằm ở phía đông 그리고 그 문은 아주 넓습니다. và cửa đó rất rộng 한 10m 정도 됩니다. có độ rộng khoảng 10 mét 그리고 문은 하나예요. và cửa đi vào đó chỉ có một thôi 이것은 예수 그리스도를 가리키는 거예요. Ở đây đang chỉ về Đức Chúa Giêsu 주님은 동쪽에서 재림하십니다. Chúa sẽ tái lâm ở phía đông 그리고 반드시 구원은 예수 그리스도 한 분으로 받을 수가 있어요. Và sự cứu rỗi nhất định chỉ nhận được chỉ bởi thông qua một đấng là Đức Chúa Giêsu mà thôi 그리고 문이 아주 넓죠. Và cánh cửa đó của đền tạm rất là rộng đúng không 누구나 구원받을 수 있다는 거예요. Tức là ai cũng có thể nhận được sự cứu rỗi 성막으로 들어가면 Nếu như mà đi vào trong đền tạm 가장 먼저 번제단이 나옵니다. thì cái đầu tiên xuất hiện ở đây đó chính là bàn thờ dâng tế lễ thiêu 그리고 물두멍이 나오고 Rồi sau đó là đến bồn bằng đồng 성소로 들어가는 거예요. Rồi mới vào trong nơi thánh 번제단은 제물을 바치는 곳이에요. Bàn thờ dâng tế lễ thiêu chính là nơi để dâng tế lễ dâng sinh tế 어린 양을 죽여서 거기다 바칩니다. Người ta sẽ giết chiên con và đặt ở trên đó 자, 그것이 십자가를 말하고 있는 거예요. Đó là đang nói về thập tự giá 모든 것은 예수님을 상징하고 있는데 Mọi thứ đang tượng trưng về Đức Chúa Giêsu 이제 순서를 잘 보셔야 됩니다. Nhưng mà mọi người phải nhìn rõ cái thứ tự ở đây 먼저 번제단을 통과했어요. Đầu tiên là người ta sẽ đi qua cái bàn thờ dâng tế lễ thiêu 문을 통과하고 번제단을 통과했습니다. Đi qua cửa 문을 통과하고 번제단을 통과합니다. Đi qua cửa sau đó là đi qua bàn thờ dâng tế lễ thiêu 구원받은 사람이라는 거예요. Đây là ý nói về người đã nhận được sự cứu rỗi 그리고 제사장이 물두멍에 도착해서 손발을 닦습니다. Rồi thầy tế lễ sẽ đến bồn bằng đồng và rửa tay mình ở đó 그리고 성소에 들어가요. Rồi sau đó mới đi vào trong nơi thánh 손발을 닦는 건 거룩한 것을 말하는 Cái 거예요. việc mà rửa tay đó là nói về sự thánh khiết 반드시 거룩한 사람만이 제사를 지낼 수가 있어요. Chỉ người mà giữ mình thánh khiết mới có thể dâng tế lễ được 그러니까 너희 몸으로 산 제사를 드리고 구별을 말씀하셨잖아요. Chúa đã nói là hãy dâng thân thể mình làm sinh tế sống. Ở đây là đang nói về sự biệt riêng đúng không 그러니까 구별돼야지만 Mình phải biệt riêng 제사 지낼 수 있는 겁니다. thì mới có thể dâng tế lễ được 다시 한번 로마서 12장 Chúng ta cùng 찾아볼까요? mở lại sách Roma đoạn 12 로마서 12장 Roma đoạn 12 1절입니다. Câu 1 그러므로 형제들아 내가 하나님의 모든 자비하심으로 너희를 권하노니 너희 몸을 하나님이 기뻐하시는 거룩한 산 제사로 드리라. 이는 네. 너희의 드릴 영적 예배니라.
Vậy thưa anh em, bởi sự thương xót của Đức Chúa Trời, tôi này xin anh em dâng thân thể mình làm sinh thế sống thánh khiết và đẹp lòng Đức Chúa Trời. Đó là sự thờ phượng phải lẽ của anh em. 그리고 2절에 보면 Và trong câu 2 có nói 너희는 이 세대를 본받지 말고 đừng khuôn dập theo đời này. 구별이죠. Đây là nói về sự biệt riêng đúng không ạ? 오직 마음을 새롭게 함으로 변화를 받아. Nhưng phải được biến hóa bởi sự đổi mới của tâm trí 여기 mình. 마음도 나오잖아요. Trong này cũng có nói đến tâm trí, tấm lòng 그래서 đúng không ạ? 온전한 제사라는 것은 Bởi vậy nên là cái tế lễ trọn vẹn 반드시 마음이 들어가야 돼요. trong tế lễ trọn vẹn phải có tấm lòng 말라기 시대에 trong thời đại Malachi 이스라엘 백성들이요 제사 계속 지냈습니다. dân Israel thì trước đó đã liên tục dâng tế lễ 근데 마음이 빠져 있어요. lúc đó họ cũng dâng nhưng mà lại thiếu mất tấm lòng 그러니까 하나님 뭐라고 하셨습니까? vì thế nên Đức Chúa Trời đã nói là gì 성전 문을 닫았으면 좋겠다. Đức Chúa Trời mong muốn là đóng cửa đền thờ lại. 그 말은 뭐냐면 Điều đó có nghĩa là gì 제사 지내러 오진 말라 이거예요. đó là họ đừng có đến dâng tế lễ nữa. 왜냐면 하나님이 싫어하는 것이 무엇이냐면 Điều mà Đức Chúa Trời ghét ở đây đó là gì 외식이에요. 외식. đó chính là sự giả tạo đạo đức giả. 마음이 빠진 제사. Đó là những tế lễ mà thiếu mất tấm lòng 근데 우리가 제사장으로서 제사 지냅니다. Chúng ta dâng tế lễ với tư cách là thầy tế lễ 우리가 신앙생활 하잖아요. Chúng ta thực hiện đời sống đức tin đúng 그 không ạ? 제사예요, 제사. Đó chính là việc dâng tế lễ 근데 마음 없이 할 수도 있다는 Tuy 거예요. nhiên cũng có thể là mình làm mà không có tấm lòng 마음 없이 교회 올 수 있어요. Có thể là mình đến hội thánh mà không có tấm lòng 마음 없이 봉사할 수 있습니다. Có thể là mình phục vụ mà không có tấm lòng 마음 없이 헌금할 수 있습니다. Mình cũng có thể dâng hiến mà không có tấm lòng 그러니까 마음이 빠져버리면 안 돼요. Nếu như mà thiếu mất tấm lòng ở đây thì không được 네. 마음을 드려야 돼, 마음. Mình phải dâng tấm lòng của mình lên 그래서 성경에는 너희 마음 가죽을 베라고 했거든요. Vì thế nên 너희 마음 가죽을 베고. Hãy cắt bỏ dương bì khỏi lòng dạ các ngươi. 마음 할례를 받으라는 얘기예요. Tức là ý nói rằng hãy cắt bì cho tấm lòng 마음에. Ở trong tấm lòng 마음의 할례가 필요합니다. Trong tấm lòng cần có sự cắt bì 잘못된 것을 내치고 Mình cần phải loại bỏ những cái điều sai trái 좋은 마음을 취해야 됩니다. Và cần phải đem theo tấm lòng tốt 그리고 하나님 앞에는요 정말 바른 마음이 필요해요. Và mình cần phải có cái tấm lòng đúng đắn trước mặt Đức Chúa Trời 하나님은요 중심을 보시는 분이에요. Đức Chúa Trời là đấng nhìn vào trọng tâm 사람은 외모를 보거니와 Loài người nhìn bề ngoài 하나님은 중심을 보시느니라. Nhưng Đức Chúa Trời nhìn tấm lòng 중심이 바르게 돼야 돼요. Tấm lòng của mình phải đúng đắn 예. 하나님이 아시면 모든 것을 바르게 바꾸십니다. Nếu như mà 하나님이 알고 계시는 것이 중요합니다. quan trọng là Đức Chúa Trời biết mọi thứ 그렇죠? đúng 그것이 không ạ? 마음이 들어간 제사가 온전한 제사예요. Cái tế lễ mà dâng tấm lòng của mình vào đó là tế lễ trọn vẹn 예. 또 빌립보서 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Philip 빌립보서 2장 Philip đoạn 2 17절입니다. câu 17 만일 너희 믿음의 재물과 봉사 위에 내가 나를 관제로 드릴지라도 나는 기뻐하고 너희 무리와 함께 기뻐하리니. Cho dù tôi có phải bị đổ ra như làm lễ quán dưới trên sinh tế và lễ vật của đức tin anh em thì tôi cũng thỏa lòng và cùng vui với tất cả anh em. 네, 여기 너희 믿음의 재물과 이 제사라는 뜻이에요. Sinh tế ở đây là nói về là tế lễ 재물과 và lễ vật. 원래 단어에는요 제사 희생 제사를 말하는 겁니다. Vốn dĩ cái từ này là nói về tế lễ hy sinh 그러니까 우리가 해야 되는 제사장으로서 우리가 해야 되는 게 믿음을 갖는 일이죠. Cái tế lễ mà chúng ta cần phải mang theo đó là tế lễ mang tính đức tin 하나님의 뜻을 분별하고 Mình phải phân biệt được ý muốn của Đức Chúa Trời 믿음으로 살아가는 것이 산 và 제사다라는 sống 거예요. theo đức tin thì đó gọi là sinh tế sống 그리스도인의 삶 속에 믿음이 가장 중요합니다. 그리스도인의 삶 속에 믿음이 중요한 거예요. Ở trong đời sống của Cơ Đốc nhân quan trọng đó là đức tin 우리는 믿음으로 사는 사람들이에요. Chúng ta là những người sống theo đức tin 믿음을 가장 쉽게 바꾸면 말씀으로 바꿔보면 돼요. Đức tin thay đổi dễ nhất đó là có thể thay đổi đó là lời của Chúa 우리가 말씀을 믿는 것이고 Cái việc chúng ta tin là tin lời của Chúa 말씀은 모든 믿음에 대한 가르침을 담고 있기 때문에 Vì trong lời của Chúa có chứa đựng mọi sự dạy dỗ 말씀 생활 가르치는 겁니다. Nên là ở đây là nó chỉ về đời sống lời của Chúa
말씀이 삶이 되고 lời của Chúa trở nên đời sống của mình. 말씀을 순종하는 것을 말하는 거죠. Và đây đang nói về cái việc là vâng phục lời của Chúa, đúng không ạ? 레위기 8장 한번 Chúng ta 보겠습니다. cùng mở sách Lê Vi Ký đoạn 8 ạ. 레위기 8장 Lê Vi Ký đoạn 8 ạ. 레위기 8장 Lê Vi Ký đoạn 8 ạ. 22절입니다. Câu 22 ạ. 또 다른 수장 곧 위임식의 수냥을 드릴새 아론과 그 아들들이 그 수장의 머리에 안수하매 모세가 잡고 그 피를 취하여 아론의 오른 귓뿌리와 오른손 엄지가락과 오른발 엄지가락에 바르고 Ông cũng cho đem con chiên đực thứ nhì đến, tức là con chiên đực dùng để làm cho lễ phong chức. Aaron và các con trai ông đặt tay trên đầu con chiên đó. Môi-se giết nó, lấy máu bôi lên tay trái, bên phải của Aaron, trên ngón cái của bàn tay phải và trên ngón cái của bàn chân phải. 예. 여기 이제 제사장을 위임하는 그런 위임식을 여기 기록하고 Ở 있습니다. trong này có ghi chép đến cái nghi lễ ủy nhiệm chức vụ thầy tế lễ à? 여기 오른 귀에 피를 바르잖아요. Máu đã được bôi ở trên tay phải, đúng không 예. ạ? 그리고 오른발, 오른손. Và được bôi ở trên chân phải và bên tay phải ạ. 오른쪽은 Phía bên phải ạ, 하나님 쪽이에요. là phía của Đức Chúa Trời ạ. 오른 귀에 피를 바르는 것은 Cái việc mà bôi máu ở trên tay phải ạ, 하나님의 말씀을 잘 분별할 것을 가리키는 거죠. đó là chỉ về cái việc là biết phân biệt tốt lời của Đức Chúa Trời ạ. 그리고 하나님의 말씀을 순종하겠다라고 하는 그런 모습을 의미를 나타내는 Và cũng là 겁니다. bày tỏ về cái hình ảnh đó là lắng nghe lời của Chúa tốt ạ. 또 오른발은 Còn chân phải ạ, 하나님이 원하시는 곳에 속하고 하나님이 원하시는 곳에 가기를 뜻하는 거죠. đó là chỉ về việc thuộc về nơi mà Đức Chúa Trời mong muốn và đi về nơi mà Đức Chúa Trời mong muốn ạ. 오른손도 마찬가지입니다. Và tay phải cũng tương tự như vậy ạ. 하나님의 일을 하기를 원하시는 거예요. Đó là việc mong muốn làm công việc của Đức Chúa Trời ạ. 우리도 제사장으로서 Với tư cách là thầy tế lễ ạ, 예수님의 피를 발라야 됩니다. chúng ta cũng cần phải bôi huyết của Đức Chúa Giêsu ạ, 오른 귀에, trên tay phải của mình, 오른발에, trên chân phải 오른손에 và trên tay phải ạ. 오직 예수님의 말씀만 청종하고 Chỉ lắng nghe mỗi lời của Đức Chúa Giêsu 예수님이 원하시는 곳을 가고 và đi đến nơi mà Đức Chúa Giêsu mong muốn 예수님이 원하시는 것을 하는 거예요. và làm những công việc mà Đức Chúa Giêsu mong muốn ạ. 그게 제사장의 삶이고 Đó chính là đời sống của thầy tế lễ ạ. 그게 산제사예요. Và đó chính là sinh tế sống ạ, tế 그죠? lễ sống ạ. Đúng không 그런데 ạ? 이 제사장의 직무를 할 수 없는 사람들이 있습니다. Nhưng mà cũng có những người không có thể được làm chức vụ của thầy tế lễ ạ. 네, 레위기 21장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Lê Vi Ký đoạn 21 ạ. 아론의 자손으로 태어났지만 Mặc dù còn đã được sinh ra là con cháu của Aaron ạ, 문제가 있는 사람들이 있습니다. nhưng mà có những người có vấn đề ạ. 16절 보시죠. Câu 16 ạ. 여호와께서 모세에게 일러 가라사대 아론에게 고하여 이르라 무릇 너의 대대 자손 중에 육체에 흠이 있는 자는 그 하나님의 식물을 드리려고 가까이 오지 못할 것이라. Đức Giê-hô-va còn phán với Môi-se, hãy nói với Aaron rằng qua mọi thế hệ không một người nào trong dòng dõi ngươi có khuyết tật mà được đến gần để dâng thức ăn lên Đức Chúa Trời mình. 18절부터 Từ câu 18 어떤 사람들이 있는지가 나오죠. cũng có nói, bắt đầu nói là những người đó là những người như thế nào ạ? 무릇 흠이 있는 자는 가까이 못할지니 곧 소경이나 Không một ai có khuyết tật như sau mà được đến gần, người mù lòa, 절뚝발이나 què quặt, 코가 불완전한 자나 dị tướng, 지체가 더한 자나. dị dạng. 자, 여기 소경이 나옵니다. Ở trong này có nói đến người mù lòa. 예, 우리가 영적으로 교훈을 받아보면 Nếu như chúng ta đón nhận được bài học thông qua về mặt phần linh là như sau ạ? 베드로후서 1장에도 Ở trong sách Phi-e-rơ 2 ạ, 영적 소경이 나오거든요. ở trong đó có nói đến người mù về mặt phần linh ạ. 제사장은 제사장인데 Mặc dù là thầy tế lễ ạ, 제사를 드릴 수 없는 제사장이 누구냐? nhưng mà thầy tế lễ nào là thầy tế lễ không có thể dâng tế lễ ạ? 소경이에요. Đó là người mù ạ. 그러니까
신령한 것을 보지 못하는 사람은 제사 못 지냅니다. Những người mà không thể thấy được những điều thiêng liêng thì không có thể dâng tế lễ à? 영원한 것을 바라보지 못하는 사람은 제사를 못 지내요. Người mà không thấy được những điều đời đời à, thiêng liêng thì không có thể nào mà dâng tế lễ được à? 볼 수 없으니까 분별도 못하는 Vì 겁니다. không thấy được nên không phân biệt được à? 정말 진실된 거 분별해야 됩니다. Đáng nhẽ ra phải phân biệt được cái điều chân thực sự là gì à? 정말 가치 있는 게 무엇인지 봐야 됩니다. Phải thấy được cái điều có giá trị thực sự ở đây là gì 그것을 ạ? 보지 못하면 Còn nếu mà không thấy được những điều đó à, 하나님 보실 때는 소경과 같은 거예요. thì người đó giống như là người mù trong mắt Đức Chúa Trời ạ. 소경은 제사를 못 지내요. Người mù thì không có thể dâng tế lễ ạ. 그리고 절뚝발이 나오죠. Và trong này có nói đến người què quặt ạ. 절뚝발이는 부분적으로 믿는 사람 가리키는 Người 거예요. què quặt là chỉ về người chỉ tin một phần thôi ạ. 미가서에 보면은 Ở trong sách Mi-chê ạ, 저는 자가 나와요. 저는 자. trong đấy có nói là người què ạ. 예. 저는 자는 이스라엘 민족을 가리키는 Người 겁니다. què chính là chỉ về dân sự Israel ạ. 이스라엘 민족은 구약만 믿어요. Dân Israel là chỉ có tin vào cựu ước thôi ạ. 예수님을 믿지 Họ 않습니다. không tin Đức Chúa Giêsu 그러니까 ạ. 신약 성경도 믿지 Vì 않아요. thế nên họ cũng không tin Kinh Thánh Tân Ước ạ. 그것을 저는 자라고 Mà trong 표현하셨습니다. đó họ đã được gọi là người què. 절뚝발이는 부분적으로 순종하는 사람 가리키는 거예요. Què quặt ở đây là chỉ về những người chỉ vâng phục một phần thôi ạ. 제사장은요 완전하게 하나님의 뜻을 순종해야 됩니다. Thầy tế lễ thì phải vâng phục ý muốn của Đức Chúa Trời một cách trọn vẹn ạ. 구약의 제사 의식은요 아주 복잡합니다. Cái nghi lễ dâng tế lễ ở trong cựu ước rất là phức tạp ạ. 복잡한 거 빼고 Ngoại trừ những điều phức tạp ra, 자기 스타일대로 제사 지낼 수 있습니까? bản thân có thể nào mà dâng tế lễ theo cái phong cách của mình không ạ? 예, 그러면 안 되죠. Như vậy thì không được đúng không ạ? 예, 제사장의 자격이 없는 거예요. Như vậy thì không có tư cách làm thầy tế lễ ạ. 제사장은 온전히 순종하는 사람 필요합니다. Cần phải có thầy tế lễ 그리고 mà dâng được tế lễ một cách trọn vẹn ạ. 코가 불완전한 자라고 돼 있죠? Trong này còn nói đến người dị tướng ạ. 코가 반듯하잖아요. Dị tướng tức là nó không còn bình thường nữa ạ, 근데 코가 삐뚤어져. mà nó là bị trở nên dị dạng rồi ạ, biến dạng ạ. 비뚤어진 사람이 있습니다. Là chỉ vì cũng có những cái người mà trở nên biến dạng, bị xiên dẹo ạ. 왜곡된 사람이 있어요. Có những người là xuyên tạc ạ. 예. 그러면 안 됩니다. Như vậy thì không được ạ. 그래서 뭐든지 우리 교회 안에서는요 Mọi thứ ở trong hội thánh của chúng ta, 좋은 쪽으로 만들어야죠. chúng ta phải hướng nó về điều tốt ạ. 정수기는요 Cái máy lọc nước ạ, 더러운 물을 깨끗한 물로 바꿉니다. cái máy lọc nước thì nó sẽ giúp lọc cái nước bẩn thành nước sạch ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 우리 교회 안에서도 여러 가지 문제들이 일어나요. Trong hội thánh của chúng ta cũng nảy sinh nhiều vấn đề ạ. 근데 삐뚤어지게 보면은 Nhưng nếu như mà mình nhìn nó vào đó bằng con mắt xiên xẻo, bị lệch lạc ạ, 모든 것을 잘못된 것으로 thì mọi thứ 평가합니다. mình sẽ đánh giá đó là điều sai trái ạ. 이렇게 고개를 삐뚤게 보면은 다 삐뚤어 보이거든요. Nếu như mà mình nghiêng đầu nhìn như thế này thì mình sẽ thấy mọi thứ nó đều xiên xẹo đúng không ạ? 그리스도인은 Cơ đốc nhân ạ, 이 사랑 관계입니다. là mối quan hệ yêu thương ạ. 예. 교회를 세우기 위해서는 그 네, 사랑이 có thể. 더해져야 돼요. Để có thể gây dựng hội thánh thì càng cần phải yêu thương thêm ạ. 잘못된 마음으로 교회를 바라보면 교회가 잘못되게 보여요. Nếu như mà mình mang theo một cái quan điểm sai lệch để nhìn nhận hội thánh ạ, thì mình sẽ thấy mọi thứ nó đều là có vấn đề và sai lệch ạ. 형제 자매도 마찬가지고요. Kể cả đối với khi mà mình nhìn vào anh chị em cũng vậy ạ. 바르게 보는 게 필요하죠. Mình cần phải có một con mắt nhìn đúng đắn ạ. 그래서 어떤 문제가 있을 때는 Vì thế nên khi mà có vấn đề nào đó ạ, 상의하면 돼요. mình chỉ cần hội ý là được ạ. 네. 또 임원들하고 상의하고 Mình hội ý với ban phục vụ ạ. 또 전도인하고 상의하고. Hội ý với lại người 네. nhà truyền giảng ạ. 그래서 문제를 해결하는 게 필요하죠. Như vậy thì mới có thể giải quyết được vấn đề ạ. 문제 해결한다는 건 뭡니까? Giải quyết vấn đề có nghĩa là sao ạ? 잘못된 것이 있으면 고치면 되는 것이고 Đó là nếu như có gì sai thì mình sửa là được ạ. 예? 잘못한 것이 있으면 사과해야 되는 것이고 Và có cái gì sai thì mình phải xin lỗi ạ. 예. 정말 하나님 보시기에 좋지 않은 모습이 있다면 Và 그것은 고쳐야 되는 거죠. Và nếu như có cái hình ảnh gì chưa đúng đắn trước mặt Đức Chúa Trời thì phải sửa đổi ạ. 그게 문제를 해결하는 거죠. Đó chính là việc giải quyết vấn đề ạ. 근데 이제 자매님들끼리 얘기하고 형제님들끼리 이야기하고 Tuy nhiên mình lại không có giải quyết vấn đề theo cách đó mà lại đi nói chuyện kể với các người chị em và kể với các người anh em ạ. 뭐가 안 좋다, 뭐가 불만이다. Như nào không tốt, bất mãn cái gì ạ? 예. 그건 정말 위험한 거예요. Đây là điều thực sự rất nguy hiểm ạ. 문제 해결이 전혀 안 돼요. Như vậy không có thể giải quyết được vấn đề một chút nào ạ. 작은 문제도
kể cả vấn đề nhỏ ạ. 뒤에서 이야기하면 그게 커지는 겁니다. Mà mình cũng nói sau lưng ạ, thì cái vấn đề đó nó sẽ dần trở nên to hơn ạ. 그리고 작은 문제도요, 큰 문제로 Và từ một 비치게 vấn 됩니다. đề nhỏ mình cũng có thể tạo cái hiệu ứng là trông nó là thành một cái vấn đề lớn ạ. 이 문제를 만드는 거예요. Như vậy là mình đang tạo vấn đề, gây 네. vấn đề đấy ạ. 그렇게 하면 안 됩니다. Và như vậy thì không được ạ. 예, 코가 불완전한 자는 이 người mà dị 제사장의 tướng 역할을 à? 할 수가 없어요. Người mà dị tướng thì không có thể làm thầy tế lễ được ạ. 또 19절에 Ở trong câu 19 ạ. 발 부러진 자나 손 부러진 자나. Câu 19 có nói ạ. 19절. 21장 19절. Người bị gãy chân hay gãy tay. 발이 부러지면 순종을 못 하는 거죠. Bị gãy chân thì không có thể vâng phục được đúng không ạ? 또 손이 부러지면 신령한 일을 못 한다는 거예요. Hay gãy tay thì không có thể làm những điều thiêng liêng được ạ. 그리고 20절에 보면 Trong câu 20 ạ. 곱사등이, 난장이, Người gù lưng, còi cọc. 또 마지막에 불알 상한 자가 Ở 있습니다. phía cuối cùng thì có người là tinh hoàn bị 예, dập ạ. 곱사등이는요 등이 구부렀어요. Người bị gù lưng tức là cái lưng nó bị gù xuống ạ. 그래서 곱사등이는 무거운 짐을 질 수가 Nên là 없답니다. người bị gù thì không có thể vác được đồ nặng ạ. 우리 각자가 짐을 지고 너희 서로가 짐을 지라고 말씀하셨죠. Chúa đã nói rằng là mỗi chúng ta phải gánh vác gánh nặng của mình và phải gánh cho nhau đúng không ạ? 교회에도 많은 짐이 있습니다. Ở trong hội thánh cũng có nhiều gánh ạ. Gánh 그 nặng ạ. 짐을 서로 지라고 Và 말씀하셨습니다. Chúa đã nói là gánh nặng này chúng ta phải cùng gánh cho nhau ạ. 근데 곱사등이는 짐을 안 져요. Nhưng mà người bị gù lưng thì không gánh được ạ. 짐을 져야 돼요. Phải gánh ạ. 짐을 질 수 없는 사람은 제사장의 역할을 할 수가 Người mà 없습니다. không có thể gánh gánh nặng thì không có thể làm vai trò của thầy tế lễ được ạ. 또 난장이 있죠, 난장이. Và người còi cọc ạ. 난장이는 키가 자라지 않는 사람이잖아요. Người còi cọc là người chiều cao không có phát triển ạ. 그러니까 성장하지 않는 사람, Là người không có tăng, là nói về những người không có tăng trưởng ạ. 도무지 신앙의 성장이 없는 사람은요 제사장의 역할을 할 Những 수가 người mà 없습니다. hoàn toàn không có sự tăng trưởng ở trong đức tin thì không có thể làm vai trò của thầy tế lễ được ạ. 여기 불알 상한 자, Và người tinh hoàn bị dập ạ. 불알 상한 자는요 자녀를 낳을 수가 없습니다. Là người mà không có thể sinh được con ạ. 전도하지 않고 Ở đây chỉ về người không có thể 또 người không truyền giảng 아무런 신앙의 열매가 없는 사람을 và 가리키는 không 거예요. có kết được bất cứ một cái trái nào về mặt đức tin ạ. 그래서 제사장의 역할을 할 수가 없는 사람들도 있습니다. Nên là cũng có những người không có thể làm vai trò của thầy tế lễ được ạ. 그리고 이 제사라는 것은 Và tế lễ ạ. 성경에 감사제도 나오고요. Trong kinh thánh cũng có nói đến tế lễ cảm tạ, 화목제도 나오고 cũng có nói đến tế lễ hòa giải ạ. 두 가지만 좀 찾아보겠습니다. Chúng ta sẽ cùng tìm hai chỗ ạ. 역대하, Sử ký sử ký nhất, 역대하 sử ký 2, 33장입니다. câu 33. 역대하 33장 Sử ký 2, đoạn 33, 16절입니다. câu 16 ạ. 여호와의 단을 중수하고 화목제와 감사제를 그 단 위에 드리고 유다를 명하여 이스라엘 하나님 여호와를 섬기라 하매. Sau đó vua cho sửa sang lại bàn thờ của Đức Giêsu và dâng tế lễ bình an và tế lễ cảm tạ tại đó. Vua truyền dạy dân Juda phụng sự Giê-hô-va Đức Chúa Trời của Israel. 여기 이 제사의 기본 제사 중에 하나가요 감사제입니다. Một trong những cái tế lễ cơ bản đó chính là tế lễ cảm tạ. 우리가 감사하는 삶을 살아가면 Nếu như chúng ta sống một đời sống cảm tạ 그 감사의 제사를 지내는 거예요. thì mình dâng cái tế lễ cảm tạ này mà sống ạ. 우리가 사실 감사할 것들이 많습니다. Thực tế là có nhiều cái chúng ta phải cảm tạ. 우리가 이렇게 건강한 것도 감사하고 Mình cũng cảm tạ về cái việc là mình đang khỏe mạnh như thế này. 나를 구원해 주신 것도 감사하고 Mình cũng cảm tạ về việc là Chúa cứu vớt mình ạ. 교회가 있고 형제자매가 있는 것이 감사하고 Mình cũng cảm tạ về việc là có hội thánh và có anh chị em ạ. 범사에 감사하라고 그랬죠. Chúa đã nói là hãy cảm tạ trong mọi hoàn cảnh đúng không ạ? 범사에 감사하라. Hãy cảm tạ trong mọi hoàn cảnh ạ. 감사할 게 천지죠. Có hàng nghìn cái, có rất nhiều cái để mình cảm tạ đúng không ạ? 감사할 게 정말 많습니다. Thực sự có rất là nhiều cái để mình cảm tạ. 감사할 걸 찾아야 돼요. Mình phải tìm cái để mình cảm tạ. 그것이 하나님이 기뻐하시는 제사입니다. Đó chính là tế lễ làm đẹp lòng Đức Chúa Trời ạ. 그리고 화목제, Tế lễ hòa giải. 화목제는 이제
전도도 화목제가 될 수도 있고요. Tế lễ hòa giải này ạ, thì cái việc mà truyền giảng nó cũng có thể trở thành tế lễ hòa giải ạ. 그리고 형제 자매가 화목하는 것도 Và kể cả việc anh chị em hòa thuận với nhau ạ, 화목제잖아요. đó cũng là tế lễ hòa giải ạ. 그래서 성경에 보면은 이 이방인을 제물로 드리라는 말씀도 있습니다. Ở trong sách Kinh Thánh cũng có câu nói rằng là dâng tế lễ cho dân ngoại ạ. 복음의 제사장이 되어 이방인을 제물로 드리라. 로마서 15장에 나오거든요. Ở trong sách Roma đoạn 15 có nói về cái việc là 복음의 제사장이 되어서 trở thành 이방인을 tế lễ ạ. 이방인을 제물로 드리라. Và rồi dâng tế lễ cho dân ngoại ạ. 전도하라는 얘기잖아요. Ý là nói về cái việc là truyền giảng ạ. 우리가 화목제를 드려야 됩니다. Chúng ta cần phải dâng tế lễ hòa giải ạ. 모든 세상 사람들은요 하나님과 원수되어 있어요. Những người thế gian thì đều trở thành kẻ thù với Đức Chúa Trời ạ. 우리는 화목케 하는 직책을 받았습니다. Chúng ta đã nhận lãnh chức vụ hòa giải ạ. 그게 전도자예요, 전도자. Đó chính là người truyền giảng. 뿐만 아니라 우리 형제 자매들 간에 화목할 필요가 있습니다. Không chỉ vậy ạ, chúng ta cũng cần phải hòa giải giữa anh chị em với nhau ạ. 그 화목제를 드려야 돼요. Mình cần phải dâng cái tế lễ hòa giải ạ. 그거 중요한 겁니다. Đó là cái điều quan trọng ạ. 우리는 왕 같은 제사장이에요. Chúng ta là thầy tế lễ hoàng gia, 하나님을 직접 만날 수 있는 사람들이. là những người có thể được trực tiếp gặp Đức Chúa Trời ạ. 그래서 우리 뭐 성경에서 금하고 있는 그런 제사들 그런 것들을 피하고 Bởi vậy nên là chúng ta hãy tránh những cái tế lễ mà trong Kinh Thánh nói đến ạ. 또 하나님이 기뻐하시는 그런 제사를 드려야 되겠습니다. Và mình cần phải dâng những tế lễ làm đẹp lòng Đức Chúa Trời ạ. 네, 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ Chúa. 저희를 부르시고 왕 같은 제사장 삼으셔서 이 제사를 드리게 하여 주심 감사를 드립니다. Chúng con cảm tạ Chúa vì Ngài đã kêu gọi chúng con, cho chúng con làm chức tế lễ hoàng gia. 복음의 제사장으로서 합당하게 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có một đời sống đúng đắn với tư cách là thầy tế lễ 또 của Tin 우리가 lành. 또 우리 주변의 많은 사람들을 또 하나님께로 인도하기를 간절히 원합니다. Chúng con thực sự khao khát mong muốn dẫn dắt những người xung quanh đến với Chúa. 저희들에게 믿음을 더해 주시고 Vậy xin Chúa Ngài ban cho chúng con thêm đức tin 또 말씀에 순종하는 삶을 살 수 있도록 도와주시옵소서. và giúp cho chúng con có thể sống một đời sống vâng phục. 이번 구정 기간 또 귀한 시간이 될 수 있도록 주님 함께 해 주시기 원합니다. Vậy xin Chúa Ngài ở cùng với chúng con trong thời gian nghỉ Tết quý báu này. 또 우리의 마음과 생각을 지켜 주시고 Vậy xin Chúa Ngài gìn giữ tấm lòng suy nghĩ của chúng con. 또 만나는 모든 사람들에게 선을 베풀 수 있도록 Và 도와주시옵소서. xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể làm những điều tốt cho những người mà chúng con gặp. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.